Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Đệ tử đời thứ 36 của Hạo Nhiên Tông, Giang Linh Nhi, khẩn cầu Thánh Tổ xuất quan. Ma đầu của Huyết Sát Tông dẫn chúng tập kích Hạo Nhiên Tông trong đêm, cướp đoạt chí bảo của tông môn. Trưởng môn đã từ trận, tông môn nay chẳng thể nào chống đỡ đợt tấn công thứ hai của chúng nữa. Giang trưởng lão, người chớ nên gọi nữa. Thánh tổ bế quan đã mười mấy năm chẳng hề có động tĩnh, có lẽ đã sớm phá quan thất bại rồi. Nay Huyết Sát Tông có ma tổ trấn giữ thánh cảnh, chúng ta chỉ có vài vị thiên cảnh trưởng lão. Hạo Nhiên Tông e rằng vô vọng. Câm miệng. Thánh tổ là hy vọng duy nhất của chúng ta. Chỉ cần thánh tổ còn một hơi thở, Hạo Nhiên Tông sẽ không diệt vong. Ta tin tưởng sư phụ, người nhất định có thể đột phá nhị trọng. Ý tức này, chẳng lẽ thánh tổ đã đột phá rồi sao? Hạo Nhiên Tông có cứu rồi. Mau nhìn, địch tập. Địch tập kích nơi nào? Đó là lưu tinh. Nguy rồi, nó rơi trúng mật thất lão tổ đang bế quan. Mười năm tử quan, lão phu đã phá được 2 trọng cảnh giới, nay đã là đệ nhất thiên hạ. Từ nay về sau, xem kẻ nào dám khinh nhờn Hạo Nhiên Tông ta, lão phu sẽ dẫm kẻ đó thành đánh lén. Lão ma đầu, ngươi thật không giữ đạo nghĩa. Lão già, ngươi có đột phá thì đã sao? Vẫn không thể địch lại một chảo móc tim của ta. Tu vi của ngươi, môn phái của ngươi, tất thảy đều là dưỡng liệu của ta. Hãy đợi đấy, ta sẽ hút cạn ngươi trước, rồi sau đó sẽ nuốt chửng bọn chúng. Giờ đây, ta mới là thiên hạ đệ nhất. Tạ ơn trời đất, hạ cánh an toàn. Đây là nơi nào vậy? Ta xem phim tiên hiệp lại xuyên không rồi ư? Xong rồi, ta đập chết người rồi. Thiên ngoại phi tiên, đập thật hay. Lão phu vẫn là thiên hạ đệ nhất. Không phải, lão gia, ngài là ai vậy? Thánh tổ, người không sao chứ? Sao chổi không đập chết người chứ? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ là đến để bắt ta về quy án sao? Thánh tổ, đệ tử đến cứu người đây. Một chiêu đoạt mạng cường giả thánh cảnh, tiền bối ắt hẳn là cao nhân ẩn thế. Buông tay ra, không chạy mau thì không kịp nữa. Đây là ý trời. Đây là tín vật của thánh tổ. Cầm lấy, hãy báo thù cho Hạo Nhiên Tông, diệt sạch ma giáo. Nếu không, dù ta hóa thành cho bụi cũng sẽ không tha cho ngươi. Đại gia, ai chém ngài thì ngài tìm kẻ đó đi chứ, ta nào có tu vi gì đâu. Ngài bảo ta đi chẳng phải là chịu chết sao? Chúc mừng chủ nhân đã thức tỉnh thánh tổ phân thân hệ thống. Chủ nhân chỉ cần hóa thân thành thánh tổ, hộ trì tông môn sẽ nhận được ban thưởng. Hệ thống đây, nay ban tặng gói quà tân thủ. Chủ nhân nhận được thánh tổ pháp y, thánh tổ lệnh bài, thánh tổ giới chỉ. Thánh tổ,
Chớ hoảng loạn, chúng ta đã tới đây. Hệ thống, ngươi chớ chỉ ban cho ta cái danh phận thánh tổ này, tu vi cùng pháp lực của thánh tổ ngươi vẫn chưa truyền cho ta, ngươi đây chẳng phải đang bước ta đi vào chỗ chết sao? Thánh tổ, yêu nghiệt, chịu chết đi. Khoan đã, thánh tổ. Không phải thánh tổ, ngươi là kẻ nào? Dám cả gan xông vào thánh địa bế quan của thánh tổ, nói có phải là gian tế của huyết sát tông hay không? Hệ thống này lại có thể giúp ta nhận biết tu vi của bọn họ. Thiên cảnh tam trọng, thiên cảnh lục trọng. Đẳng cấp trong giới tu chân dường như là linh cảnh, địa cảnh, thiên cảnh, thánh cảnh, mỗi cảnh có cửu trọng. Chẳng phải một ngón tay cũng đủ đè chết ta sao? Ta còn đóng vai gì nữa đây? Nếu nhiệm vụ thất bại, ký chủ lập tức bị xóa sổ. Nói đi. Đây chỉ là một sự hiểu lầm thôi. Chư vị, chẳng lẽ không thể cho ta một cơ hội để biện bạch sao? Không cần phải nói nhiều. Trước khi thánh tổ bế quan, tu vi đã đạt tới đỉnh phong thánh cảnh nhất trọng, chỉ thiếu một đường tơ kẽ tóc là có thể đột phá đại quan nhị trọng. Còn ngươi, dung mạo vẫn còn trẻ tuổi, quanh thân lại chẳng chút linh lực dao động. Hệ thống đáng chết, ta đã nói mà, tu chân giả quả là hạng người tinh quái, chỉ liếc mắt một cái đã nhận ra ta là kẻ mạo danh. Đợi đến khi ta chết đi, biến thành quả đen, nghĩ lên đầu tất cả các ngươi. Cung hỉ thánh tổ phá cảnh thành công. Quả không hổ danh thần công che trời. Ta, Giang Linh Nhi, thân là một vị phong chủ, nhãn quang tinh tường, lại không thể nhìn ra thánh tổ có linh lực dao động. Cung hỉ thánh tổ. Thánh tổ cao thâm khó lường, bề ngoài trông có vẻ tu vi chỉ ở nhân cảnh nhất trọng, thật khó tin nổi. Chuyện này cũng được sao? Há chẳng phải là vốn dĩ ta chẳng có chút tu vi nào sao? Sư phụ, thật sự là người sao? Thanh Lam cứ ngỡ đời này chẳng còn được gặp lại người. Sư phụ, người nhất định phải thay trưởng môn sư huynh và các đệ tử mà báo thù. Sư phụ, may thay người đã xuất quan thành công, Hạo Nhiên Tông nay đã có cứu cánh rồi. Thần công của sư phụ quả thật huyền diệu. Sau khi đột phá, dung mạo người lại cải lão hoàn đồng, tuấn tú phong trần hơn xưa bội phần. Đa tạ quá khen. Xong, há chẳng phải dung mạo tuấn tú này vốn dĩ là của ta sao? Ngươi thật đa nghi quá. Cớ sao còn thăm dò ta? Kẻ này rõ ràng chỉ là phàm nhân. Vậy mà dưới uy áp thiên cảnh tam trọng của ta vẫn điềm nhiên tự tại đến thế. Chẳng lẽ là ta đa tâm rồi sao? Vân trưởng lão, ngài ngẩn ngơ chuyện chi? Thánh tổ mà ngài cũng không nhận ra. Chẳng lẽ pháp bảo của thánh tổ ngài cũng không biết sao? Thánh tổ pháp bảo đã sớm thông linh. Kẻ phàm tục nào ắt sẽ bị thượng cổ thần viêm thiêu rụi. Pháp bảo này lợi hại đến thế sao? Lại còn chống trộm nữa. May thay đây là vật phẩm hệ thống ban thưởng. Vân Viêm vô tri, chẳng thể nhận ra cảnh giới trí cao phản pháp quy chân của thánh tổ, nay huyết sát tông lộng hành. Đồ sát đệ tử ta, phá hủy sơn môn ta, lại còn hạ chiến thư khiêu khích, dục triệt diệt đạo thống của ta. Cầu xin thánh tổ ra tay, che chở tông môn ta. Cầu xin thánh tổ ra tay tiễu trừ huyết sát tông. Thánh tổ của các ngươi đã chết rồi. Ta chỉ là một kẻ vô dụng với chiến lực 0,5 thôi, mạng nhỏ của chúng ta còn chưa chắc giữ được nữa là. Bản tọa vừa xuất quan, tin tức còn chậm trễ. Việc phản công ma giáo cần phải bàn bạc kỹ lưỡng. À, chư vị, hãy lui ra trước đi, canh giữ sơn môn cho cẩn mật. Thánh tổ, người không ra ngoài chủ trì đại cục sao? Ra ngoài để chịu chết ư? Ta ở lại đây đào đường hầm, đào tẩu mới là việc hệ trọng lúc này. Bản tọa phải lưu lại nơi này, củng cố tu vi, để tiện bề tiêu diệt lũ hung đồ của huyết sát tông. Cần tuân theo sự sắp đặt của thánh tổ. Phát hiện gian tế của huyết sát tông, phát bố nhiệm vụ, thỉnh ký chủ hóa thân thánh tổ, trảm sát gian tế, hoàn thành nhiệm vụ sẽ được ban thưởng. Gian tế ư? Chẳng phải là kẻ đến đoạt mạng ta sao? Phần thưởng hậu hĩnh có ích gì đây?
Một lũ tiểu tử hữu nhãn vô trâu, bị lừa gạt mà chẳng hay biết vị thánh tổ mà các ngươi vừa bái lại kia thực chất chỉ là một kẻ phá cảnh thất bại. Một tiểu tử chẳng có chút tu vi nào. Bản tọa, hôm nay ta sẽ tự tay moi tim gan hắn để các ngươi nếm trải. Thế nào là tuyệt vọng? Hiệu ứng này đúng là phản diện. Sao lại đến nhanh vậy? Bổn tọa là hộ pháp huyết sát tông Minh Uyên. Ta đã ẩn mình ngoài thánh địa mấy tháng, tận tai nghe thấy tiếng kêu thảm thiết khi lão phế vật dầu hết đèn tắt. Thánh tổ chân chính đã chết từ lâu rồi. Ngươi dám phỉ báng sư phụ ư? Phỉ báng? Hãy mở to mắt mà nhìn cho rõ. Tên tiểu tử này toàn thân trống rỗng, rõ ràng là một phàm nhân không chút tu vi. Chẳng qua là nhặt được di vật của lão già kia, rồi ở đây giả thần giả quỷ mà thôi. Uy áp thật mạnh, thiên cảnh bát trọng. Thánh tổ cẩn thận, cường giả thiên cảnh là rau cải trắng ư? Ngay cả nội gián cũng mạnh đến vậy. Chẳng trách thánh tổ lại bảo chúng ta đi trước, thì ra người đã sớm có phòng bị. Thánh tổ đã sớm phát hiện gian tế của huyết sát tông, để tránh đánh rắn động cỏ, người muốn âm thầm xử lý. Quả không hổ là thánh tổ, khả năng thấu thị thật đáng kinh ngạc. Phát hiện điều gì? Ta còn chưa phát hiện ra điều gì bất thường. Thì ra là vậy, vẫn là Giang trưởng lão hiểu thánh tổ nhất. Đáng tiếc, chúng ta đã không thể thấu hiểu thâm ý của thánh tổ, khiến thánh tổ phải bận lòng vì ta. Vậy thì hãy dâng mạng sống ra đây. Hôm nay, bản tọa sẽ rút gân lột da ngươi, treo xác ngoài sơn môn, để Hạo Nhiên Tông phải tuyệt vọng cùng đường. Thánh tổ, sao thánh tổ vẫn chưa tế kiếm? Tế cái đầu ngươi ấy, ta vốn dĩ chẳng có lấy chút tu vi nào, ngươi hiểu chưa? Thánh tổ đang muốn nhục mạ Minh Uyên nó. Ngươi không xứng để ta phải tốt kiếm, dám cả gan đùa cợt ta, tìm chết. Một tên chuột nhắt, dám cả gan càn rỡ trước mặt bổn tọa. Các ngươi biết phải làm gì rồi chứ? Nếu không địch lại, hãy mau gọi viện binh, chẳng lẽ muốn bị diệt sạch sao? Đương nhiên biết, thánh tổ là cao nhân thánh cảnh, nghiền nát một tên yêu ma thiên cảnh dễ như trở bàn tay. Chúng ta chỉ cần đứng bên cạnh, chiêm ngưỡng anh tư của thánh tổ là đủ. Thánh tổ cứ yên tâm, chúng ta tự biết thực lực kém cỏi. Hôm nay chắc chắn sẽ không vội vã ra tay, tránh làm nhiễu loạn nhịp điệu. Ngài đối phó kẻ này, chúng ta sẽ vì thánh tổ mà cổ vũ, cố lên. Đừng mà, các ngươi như vậy ta thật không an lòng chút nào. Một lũ tiểu phế vật bị xoay như trong chóng, vô tri. Nếu đã như vậy, thì hãy mở to mắt mà xem cho rõ. Bản tọa đây, làm sao để nghiền nát đầu của kẻ mạo danh này đây? Quả không hổ danh là thánh tổ của Hạo Nhiên Tông ta, chỉ một ngón tay cũng chẳng động, mà đã khiến con yêu ma thiên cảnh này bị trọng thương. Tu vi của thánh tổ thật đáng sợ biết bao. Thật sự là ta làm sao? Hay là hắn cố tình ngã vạ? Chúc mừng ký chủ đã đánh bại nội gián ma giáo, ban thưởng pháp bảo, một bình băng linh thánh tuyền, có thể dập lửa. Dập lửa ư? Ta đâu có luyện đan, ta cần bình dập lửa, thứ đó có ích gì chứ? Chẳng thể nào. Ngươi rõ ràng không có tu vi. Ắt hẳn ngươi đã dùng pháp khí để gian lận. Đối phó với kẻ sâu kiến như ngươi, bản tọa cần chi phải gian lận.
suýt chút nữa đã quên mất nhẫn của thánh tổ, quả là thần khí. Hú vía, làm ta sợ chết khiếp, chân vẫn còn run rẩy đây này. Dám trà trộn vào Hạo Nhiên Tông ta, bản tọa cứ ngỡ rằng ngươi có gì mà cậy. Yếu ớt quá, chẳng đáng xách giày cho bổn tọa. Phải đó, với tài mọn của ngươi cũng dám mưu sát thánh tổ ư? Hừ, nực cười. Thánh tổ uy vũ, thánh tổ uy vũ. Ta không cam tâm. Ta không cam tâm. Ta không cam tâm. Suýt nữa quên mất. Một thiên cảnh bát trọng cận tử cũng không phải kẻ ta có thể trêu chọc. Chẳng ngờ thánh địa nơi hẻo lánh thế này lại có kẻ nằm vùng. Thật quá hiểm nguy. Phải mau rời khỏi nơi đây. Giang trưởng lão, ngươi hãy xử lý kẻ này. Những người khác, theo ta về tông môn. Vâng, vâng. Tử tiêu ngọc giới. Đây chính là viên đá nữ oa nương nương và trời luyện chế thành, lại là bảo vật thiên cảnh cửu phẩm. Quả không hổ danh thánh tổ. Trên người ngài, dù chỉ là món đồ nhỏ cũng đều là pháp bảo thượng hạng. Phải đó, chẳng đáng nhắc đến, chẳng đáng nhắc đến. Pháp bảo thiên cảnh cửu trọng, thánh tổ còn chẳng để mắt tới. Quả không hổ danh thánh tổ. Quả nhiên như ta đã liệu trước, ngươi vẫn là kẻ không chút tu vi, phàm nhân. Vừa rồi, chính là nhờ vào pháp bảo này, ngươi mới cản được toàn lực nhất kích của bản tọa, phải không? Ngươi nói rằng, chiếc nhẫn này rõ ràng là vì thánh tổ xuất quan nên mới bị chấn vỡ. Chỉ là tự lừa mình dối người mà thôi. Nay đã mất đi pháp bảo, bản tọa muốn xem thử ngươi còn lấy gì để chống đỡ. Nguy rồi, hắn đang thiêu đốt bản nguyên ma lực, muốn dùng ma giáo bí thuật đem thực lực thăng lên thiên cảnh cửu trọng. Không thể ngăn cản. Không thể ngăn cản cũng phải ngăn. Tất cả đệ tử lùi lại, lập tức hồi Hạo Nhiên Tông thông chi trưởng lão Chiết Nguyệt. Đúng, mau về thỉnh cứu binh. Muốn chạy ư? Đã muộn rồi. Tất cả hãy cùng bản tọa xuống địa ngục đi. Không ổn, hắn muốn hấp thu linh lực của mọi người, tự bạo. Thánh tổ, không được. Đám đệ tử này tu vi đều chưa đạt địa cảnh, e rằng chẳng trụ được bao lâu. Vân trưởng lão, chớ nên thất lễ với thánh tổ. Thánh tổ làm vậy tất có thâm ý. Người tuyệt đối không khoanh tay đứng nhìn. Thâm ý? Ta thì có thâm ý gì chứ? Tu vi của ta còn chẳng bằng đám đệ tử này. Lửa, chẳng phải ta có vật dập lửa sao? Thật không ngờ, vẫn còn kẻ vô tri đến thế. Tin tưởng phế vật ngươi vậy. Một lũ vô tri, đầu óc u mê, kẻ nào dám làm hại thần côn của ta, tất thảy đều phải theo bản tôn chôn vùi. Quả nhiên hữu dụng. Chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Vậy thì hãy đi chết đi. Chỉ còn nửa bình thôi sao? Cầu hệ thống, kiếp sau ngươi có thể cho ta nhiều hơn chút được không? Thiên cảnh cửu trọng. Tông. Trưởng lão Chiết Nguyệt. Đây chính là trưởng lão Chiết Nguyệt. Cái chân này, chà, tông, sức mạnh này, thiên cảnh cửu trọng. Hộ vệ kim bài của ta đã đến rồi.
Tên lừa đảo từ đâu tới, dám mạo xưng thánh tổ tông môn ta. Ngươi chán sống rồi sao, tính khí nóng nảy vậy ư? Sao lại dễ dàng bị ta đắc thủ như vậy? Ngươi vì sao không tránh, nhanh như chớp vậy? Một kẻ phế vật không chút tu vi như ta, làm sao mà tránh được chứ? Sức mạnh của loài kiến, vì sao phải tránh? Triết Nguyệt trưởng lão, ngươi hiểu lầm rồi, ngài ấy chính là thánh tổ. Thánh tổ. Thánh tổ tóc bạc trắng, linh lực mênh mông, kẻ này chẳng qua chỉ là một phàm nhân. Nói, ngươi rốt cuộc là kẻ nào? Triết Nguyệt trưởng lão, dừng tay, sư phụ đã sớm đạt cảnh giới phản pháp quy chân, ta và ngươi chỉ mới ở thiên cảnh, không nhìn ra cũng là lẽ thường. Rõ ràng trên thân người chẳng hề có lấy nửa điểm linh lực dao động, dưới uy áp thiên cảnh cửu trọng của ta đây, lại chẳng hề hoảng loạn, hoặc là không có tu vi, hoặc là tồn tại kinh khủng, siêu thoát thánh cảnh trở lên, nhưng siêu thoát thánh cảnh thì chưa từng nghe thấy bao giờ. Huyết Sát Tông đã sát hại trưởng môn, lại đầu sát đệ tử một phong của ta, nay còn hạ chiến thư khiêu khích. Ngươi nói ngươi là thánh tổ, vì sao vừa rồi lại khoanh tay đứng nhìn? Trưởng lão Triết Nguyệt, ngươi đang làm gì vậy? Trước khi ngươi đến, thánh tổ bị trọng thương nằm liệt giường, đang định để ta mang về thẩm vấn. Nếu thánh tổ là kẻ phản bội, tại sao không trực tiếp giết người diệt khẩu? Khi nào ta cho phép ngươi thẩm vấn, ta chính là muốn ngươi diệt khẩu. Ma đầu kia có tu vi thiên cảnh bát trọng, nếu không phải sư phụ ra tay, ba người chúng ta tuyệt đối không phải đối thủ của hắn, hôm nay đều sẽ bỏ mạng tại đây. Ngươi đã là thánh tổ của tông môn, vừa rồi tên ma giáo kia hấp thụ lực muốn tự bạo. Vì sao ngươi không ngăn cản? Hỏi hay lắm, ta cũng đang tự hỏi, vì sao ngươi không ra tay? Nói. Linh Nhi, ngươi hãy nói cho nàng ta biết, ta... Thánh tổ quả nhiên thấu hiểu, chỉ có ta là hiểu rõ tâm ý người nhất, ta tuyệt đối không phụ sự tín nhiệm của thánh tổ. Các ngươi thực sự không hiểu, ý tứ của thánh tổ là gì sao? Thánh tổ cố ý không ra tay, chẳng qua là muốn ban cho ngươi một cơ hội để lập công, tiện thể kiểm chứng xem thành quả bế quan 10 năm qua của ngươi thế nào, bởi thánh tổ sớm đã biết. Triết Nguyệt trưởng lão, ngươi đã xuất quan và tới đây rồi, ta lại biết rồi. Kiểm chứng ta sao? Vừa rồi, xương hàn cửu châu kiếm của Triết Nguyệt trưởng lão, vừa nhanh lại vừa chuẩn, ắt hẳn thánh tổ vô cùng hài lòng. Triết Nguyệt trưởng lão, ngươi hãy suy xét kỹ càng, trong tông môn này, làm gì có nhiều thiên cảnh cửu trọng, để ngươi luyện tay. Thánh tổ, đây là đang mài giũa kiếm đạo cho ngươi đó. Thì ra là vậy, là Triết Nguyệt thiền cận, dám vọng đoán thâm ý của thánh tổ, thật đáng hổ thẹn, mong thánh tổ thứ tội. Đã bị lừa gạt rồi sao? Thánh tổ khoan dung, sẽ không truy cứu đâu. Ngày mai chính là ngày trong chiến thư, ngày đấu pháp. Huyết Sát Tông nào hay biết, thánh tổ đã xuất quan, ắt hẳn sẽ không phòng bị. Đến lúc ấy, ta sẽ giết hắn. Ấy, ngươi học được ngôn xuất pháp tùy từ khi nào? Hắn lại có pháp bảo truyền tin sau khi chết. Thánh tổ, làm sao đây? Làm sao đây? Đương nhiên là các ngươi phải ở lại, ta phải chuồn thôi. Phát hiện Huyết Sát Tông đến khiêu khích. Nhiệm vụ ban bố, xin ký chủ hãy hóa thân thánh tổ tại đấu pháp đại hội, đánh bại Huyết Sát Tông. Nhiệm vụ hoàn thành, thưởng tu vi. Tu vi ư? Đồ đệ ngoan của ta, Minh Uyên, thiên phú cực cao, trong vòng 200 năm ắt sẽ đột phá thánh cảnh, nay lại chết một cách mờ ám. Ta muốn san bằng Hạo Nhiên Tông, để báo thù cho nó. Sát hồn trưởng lão, xin hãy bớt nóng, Minh Nguyên có thực lực thiên cảnh bát trọng. Mấy vị tông chủ của Hạo Nhiên Tông cũng chưa chắc đã là đối thủ của hắn, sao có thể dễ dàng bị tiêu diệt đến vậy? Mau, đi dò la tin tức Hạo Nhiên Tông. Sư phụ, tông chủ, thánh tổ của Hạo Nhiên Tông đã đột phá thánh cảnh xuất quan, mau phái cao thủ đến giết người đó. Tiên Nhi, xem ra vị thánh cảnh kia quả thật đã sống lại, hơn nữa thực lực đã đạt đến một cảnh giới thâm bất khả trắc. Lão quái vật này vốn dĩ đã đạt thánh cảnh nhị trọng, nay đột ngột xuất thế, e rằng khắp cực châu chẳng còn ai là đối thủ. Phụ thân, giờ phải làm sao? Hạo Nhiên Tông vốn là vật trong lòng bàn tay của Huyết Sát Tông ta, chẳng lẽ cứ thế mà buông bỏ sao? Hắn muốn đột phá thánh cảnh, đâu có chuyện dễ dàng đến thế. Từ thánh cảnh trở lên, mỗi tầng quan ải đều là cửa ải sinh tử. Thực lực không tiến ắt sẽ lùi.
Lão già đó chưa chắc đã giữ nổi thánh cảnh. Phượng Tiêu Tiêu, tông chủ Hợp Hoan Tông. Ngươi tới đây làm gì? Tất nhiên là tới để bàn với ngươi một vụ làm ăn. Chỉ bằng ngươi sao, ngay cả một chiêu của ta còn chẳng đỡ nổi, mà cũng xứng liên minh với Huyết Sát Tông ta ư? Thánh cảnh. Ngươi đã đột phá thánh cảnh rồi. Ca Ve Dâu, nghe nói ngươi đã gửi chiến thư tới Hạo Nhiên Tông. Bản tông chủ cũng muốn cùng đi một chuyến. Đại sự thành rồi. Ta muốn một món vật nhỏ nằm trong thánh cảnh của Hạo Nhiên Tông. Phượng tông chủ cùng Thí Hồn, một vị thánh cảnh, một vị chuẩn thánh. Hạo Nhiên Tông phen này ắt phải diệt vong. Cứ quyết như vậy, đợi khi diệt được Hạo Nhiên Tông bảo vật, Phượng tông chủ cứ tùy ý chọn trước, sảng khoái lắm. Xong. Để cho vạn sự được vẹn toàn, nhị vị ta cùng hợp lực, thôi động thánh cảnh pháp bảo dò xét một phen, xem thử lão tổ kia rốt cuộc đạt tới mấy tầng thánh cảnh. Được. Ba kẻ thiên cảnh cửu trọng, nên tàng Hạo Nhiên Tông quả nhiên vẫn còn. Khoan đã, pháp bảo này hiển thị Hạo Nhiên Tông chẳng hề có thánh cảnh. Ngay cả pháp bảo cấp bậc thánh cảnh cũng không thể dò thấu. Chẳng lẽ đối phương là nỗi kinh hoàng vượt trên thánh cảnh? Chắc hẳn lão già kia đã thất bại khi đột phá, tu vi lùi về thiên cảnh cửu trọng. Nói không chừng đã chết rồi cũng nên. Thiên cảnh bé nhỏ, thật chẳng đáng để lo sợ. Sát hồn trưởng lão đã một chân bước vào thánh cảnh. Dù ba kẻ thiên cảnh cửu trọng kia có cùng hợp lực, cũng chẳng phải đối thủ của chúng ta. Phụ thân, con muốn cùng đi. Con muốn tận mắt chứng kiến cảnh chúng quỳ rạp dưới chân cầu xin tha mạng. Khá lắm. Tông chủ hãy yên tâm, thuộc hạ sẽ đi diệt trừ Hạo Nhiên Tông ngay. Đám tôm tép nhãi nhép đó quyết báo thù cho đồ nhi của người. Chúng đã chiếm giữ thánh địa suốt 300 năm, nay cũng đã đến lúc phải nhả ra rồi. Tốt. Bản tông chủ, đợi ngày các ngươi khải hoàn trở về. Hệ thống, ngươi nói xem, sau khi hoàn thành nhiệm vụ lần này, thưởng cho ta tu vi, có thể thưởng bao nhiêu, liệu có thể khiến ta trực tiếp đột phá thánh cảnh mà quét ngang đại lục chăng? Vào thời khắc mấu chốt lại hỏng việc, không được, ta phải tránh mặt một thời gian. Ta vốn là phàm nhân thật sự, làm sao có thể địch lại cao thủ Huyết Sát Tông, phần thưởng này ta cũng chẳng có mạng mà nhận. Cuộc tỉ thí đã cận kề, thánh tổ một mình muốn đi đâu? Chẳng lẽ là muốn bỏ mặc chúng ta mà tự mình bỏ trốn? Này, chẳng lẽ ngài không muốn báo thù cho trưởng môn sao? Người đó vốn là đại đệ tử của ngài mà. Ngươi giỏi thì ngươi tự đi mà làm, lại muốn ép một kẻ phàm phu như ta đi chịu chết ư? Mỗi việc thánh tổ làm trước nay đều ẩn chứa thâm ý, lần này chắc hẳn cũng không ngoại lệ. Không thể để họ quấy nhiễu sự sắp đặt của thánh tổ, hay là cứ nói rõ sự tình đi thôi. Không thể vì một mình ta mà làm hại đến mọi người, chi bằng sớm giải tán mà lánh đi thôi. Sớm, ta đã sớm bảo, các ngươi nào hiểu được tâm ý thánh tổ. Trong tông môn, kẻ gian nằm vùng đã ẩn mình suốt hơn 30 năm, ai hay còn bao nhiêu tai mắt đang rình rập. Nếu thánh tổ lúc này mà phơi bày toàn bộ kế hoạch, chẳng phải là đẩy tất thảy mọi người vào chốn hiểm nguy hay sao? Vân trưởng lão, cái bệnh lớn nhất của ngươi chính là lấy cảnh giới hạn hẹp của bản thân mà suy đoán ý thánh tổ. Chẳng phải chư vị đều đã thấy rõ đó sao? Vừa rồi, chỉ có thánh tổ là không bị yêu nhân ma giáo kia hấp thụ linh lực. Phép này chỉ vô hiệu với bậc thánh cảnh trở lên và phàm nhân không chút tu vi. Thánh tổ của chúng ta há chẳng phải là phàm nhân sao? Không thể nào. Nhưng ta quả thực là phàm nhân mà. Thánh tổ cao kiến viễn vọng, thực lực hùng bá thiên hạ. Chúng ta chỉ cần tuân phục thánh tổ, tin tưởng thánh tổ. Lại đột phá đến nhân cảnh lục trọng rồi. Ta cũng đột phá rồi, là bởi vì thử thách của thánh tổ trong mật cảnh ngày hôm qua mà kích phát tiềm năng. Ta cũng đã đột phá thiên cảnh bát trọng rồi, đa tạ sư phụ. Quả nhiên, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của sư phụ. Sư phụ liệu sự như thần. Cũng được vậy sao? Giờ đây chư vị đã hiểu khổ tâm của thánh tổ rồi chứ? Thánh tổ không lúc nào không nghĩ cho tông môn chúng ta. Hãy yên tâm,
Hạo Nhiên Tông chúng ta có thánh tổ tọa chấn, sự khiêu khích của Huyết Sát Tông chẳng đáng sợ hãi. Hôm nay, thánh tổ ắt sẽ báo thù cho trưởng môn ta. Chúng ta thề tử chiến đến cùng. Chớ mà, ta chỉ là kẻ phàm nhân không chút tu vi, kẻ bên trong, cút ra đây. Hôm nay chính là ngày Hạo Nhiên Tông các ngươi diệt vong. Một kẻ thánh cảnh, một kẻ chuẩn thánh cảnh, lại thêm một kẻ thiên cảnh bát trọng. Huyết Sát Tông này, vậy mà lại cấu kết với Hợp Hoan Tông. Việc này phải làm sao đây? Trưởng lão Triết Nguyệt, những người có thể giao chiến trong tông môn đều ở đây cả sao? Tông. Vẫn còn 2 vị trưởng lão khác cũng như thánh tổ, vừa mới đột phá, hiện đang ổn định cảnh giới tại thánh địa. Tuy nhiên, nếu tông môn có biến động, họ có thể xuất quan bất cứ lúc nào để ra tay. Cũng như thánh tổ sao? Vậy chẳng phải là cường giả thánh cảnh ư? Bọn trưởng lão này thật giỏi lừa người. Tông môn rõ ràng có nhiều cao thủ thánh cảnh như vậy, lại cứ nhằm vào ta mà ra tay, thật khiến ta kinh hãi. Vậy nơi này cách nơi bế quan xa chăng? Nếu giao chiến có kịp ra tay không? Yên tâm, dù đang trong lúc bế quan, các trưởng lão cũng có thể tức khắc xuất thủ. Vậy thì tốt quá, chẳng phải đã vững vàng rồi sao? Chỉ là 2 vị trưởng lão vừa đột phá thiên cảnh cửu trọng, vì sao thánh tổ lại lộ ra vẻ mặt thở phào nhẹ nhõm? Không phải, thánh tổ ắt hẳn vì muốn ổn định quân tâm cố ý hỏi như vậy, mục đích là để đệ tử an lòng. Quả không hổ danh thánh tổ, mọi phương diện đều tinh thông đến thế, ta còn phải học hỏi nhiều. Bản tọa cứ ngỡ nhân tộc chiếm giữ Thương Mang Thánh Địa, một nơi tu luyện tuyệt hảo như vậy, ắt sẽ tu luyện ra nhiều cao thủ. Nào ngờ chỉ có vài người các ngươi. Thế mà cũng dám tiếp chiến thư của ma tộc sao? Xem ra ngươi chán sống rồi. Kẻ nào muốn chết, mau ra đây. Một tên thiên cảnh bát trọng mà dám ở đây sủa bậy. Hôm nay bản tọa sẽ cho ngươi biết hoa vì sao lại đỏ. Thanh Lam, đi. Cho hắn một bạt tai. Vâng, sư phụ. Hỗn đản, ngươi là cái thá gì, dám sai người đánh ta? Trốn sau lưng một nha đầu, có gì hay ho, sao ngươi còn chưa ngoan ngoãn cút ra, chịu chết? Ta khinh. Ngươi, con sâu bọ to lớn kia, chỉ bằng ngươi cũng xứng sát hại thánh tổ nhân tộc chúng ta sao? Ta nhìn cái bộ dạng ti tiện của ngươi, ta giết ngươi còn thấy chướng mắt. Ngươi chi bằng tự mình kết liễu đi, để thánh tổ nhà chúng ta không phải mất ngon. Ngươi nói, cái kẻ không có nửa điểm pháp lực này là thánh tổ của các ngươi sao? Xem ra Hạo Nhiên Tông các ngươi chẳng còn lại được bao lâu nữa rồi. Quả nhiên là kẻ kinh mạch trống rỗng, linh khiếu chưa khai, chỉ là phàm thai tục tử. Tại Huyết Sát Tông ta, pháp lực của một con chó cũng mạnh hơn ngươi gấp bội. Uổng cho bản tôn, cứ ngỡ Hạo Nhiên Tông các ngươi đang che giấu pháp bảo ẩn nấp hơi thở nào đó. Thú vị thay, thật là thú vị. Xem ra những lời đồn đại ngoài kia quả là không sai. Vị thánh tổ của bọn chúng phá cảnh thất bại, hồn phi phách tán, chết không còn tro cốt. Lại tìm ra một kẻ không chút tu vi hèn mọn để thay thế, còn xưng là tông môn đệ nhất thiên hạ. Ta thấy chỉ là phái gà rừng mà thôi. Cầm miệng. Sư phụ thần thông vô lượng, phản pháp quy chân, há là những kẻ tu vi nông cạn như các ngươi có thể dò xét giả bộ làm sang. Tại đây, miệng thì gọi thánh tổ. Được, ngươi chẳng phải thánh tổ sao? Cút ra đây, đấu một trận với ta. Ta muốn xem thử, ngươi có thể chịu nổi một quyền này của ta chăng? Một kẻ thiên cảnh đỉnh phong, ở đây làm càn cái gì? Thánh tổ, cho hắn biết tay. Đánh cái gì mà đánh, ta lấy gì mà đánh đây? Ta vừa mới bước lên, các ngươi vừa bước chân đi, liền phải thu liệm xác cho ta rồi sao? Không dám nữa ư? Cũng phải thôi, kiến cỏ còn ham sống huống hồ chi người. Đã là như vậy, thì ta cũng chẳng buồn phí sức làm chi. Hãy dâng hiến thánh địa của Hạo Nhiên Tông cùng kho báu lên đây cho ta. Sau đó, tất cả các ngươi hãy quỳ xuống, dập đầu cho ta đủ 100 cái. Ta sẽ ban cho các ngươi một cái xác toàn vẹn.
Lũ nữ nhân kia giết sạch không chừa một ai. Xong, kẻ này cái gọi là thánh tổ nhân tộc kia, dung mạo quả là thanh tú. Hãy giữ lại cho ta, bản tông chủ đây, muốn hắn phải hầu hạ ấm giường cho ta. Đám nữ tử này trông cũng thật vừa mắt, quả nhiên rất hợp với khẩu vị của bản tôn. Ngươi muốn chết? Tốt quá rồi, ngươi mau giết sạch bọn chúng đi, ta còn nằm đó đợi nhận thưởng. Trưởng lão Chiết Nguyệt uy vũ đánh nát tên xấu xí kia. Cho mèo vặt vãnh cũng dám khoe khoang. Hạ gục rồi, ngươi lại đã đạt tới bán bộ thánh cảnh rồi sao? Ý gì vậy? Còn mạnh hơn cả Chiết Nguyệt, chiến lực mạnh nhất, ngay cả một chiêu của người ta cũng không đỡ nổi. Nếu ta lên thì chẳng phải đến cho tàn cũng không còn sao. Chuyện này, phe này chết chắc rồi. Đường đường là thánh tổ, lại để một nữ nhân đứng ra chịu chết thay. Hạo Nhiên Tông các ngươi không còn ai sao? Mau nhìn kìa, chân của thánh tổ kia đã run lẩy bẩy rồi. Theo ta thấy, hắn bị sát hồn trưởng lão dọa cho tè ra quần rồi, chẳng trách không dám ra tay. Thánh tổ lòng dạ từ bi, không muốn động thủ, các ngươi thật là chẳng biết quý trọng thân mình. Chỉ cần thánh tổ ra tay, dù cho các ngươi có thêm 3.000 kẻ nữa cũng chẳng thể sánh bằng. Mau cho chúng nếm chút mùi vị đi. Ta cho chúng nếm mùi vị ư? Hay là ta dâng cả bảng màu cho chúng luôn được không? Các ngươi đây là muốn bức tử ta mà. Sao thế? Sợ rồi sao? Chi bằng thế này, bản tôn nay khởi lòng từ bi, cho phép lũ các ngươi cùng xông lên một lượt. Ta nhường các ngươi 300 chiêu, nếu ta thua cuộc, cứ chặt đầu ta đi, rồi đặt làm sư tử trấn môn cho các ngươi. 300 chiêu. Ngươi nói thật ư? Trước hết, hãy để họ đem pháp bảo trong tông môn ra oanh tạc một phen. Động tĩnh lớn như vậy chắc chắn sẽ đánh thức hai vị đại lão thánh cảnh đang bế quan kia. Ta khinh. Ngươi đúng là đồ tạp chủng của ma giáo. Ngươi tưởng rằng thánh tổ ta sẽ mắc phải kê khích tướng hèn hạ này sao? Muốn khiến thánh tổ mang tiếng thì đông hiếp yếu ư? Nằm mơ. Thực ra thân phận của thánh tổ là bậc nào chẳng lẽ ngươi không rõ? Đối phó với hạng người như các ngươi chỉ cần một ngón tay cũng đủ nghiền nát các ngươi thành tro bụi. Thánh tổ ta đây sẽ nhường các ngươi 300 chiêu. Ta cho phép chúng. Thật là cuồng ngôn vọng ngữ. Vậy thì hãy ngoan ngoãn mà chịu chết đi. Kẻ phải chết là các ngươi. Đệ tử Hạo Nhiên Tông nghe lệnh, tất cả lui lại, hãy mở to mắt mà chiêm ngưỡng thánh tư cao quý vô thượng của thánh tổ. Xem thánh tổ trở bàn tay đánh bại lũ yêu nhân ma giáo này như thế nào. Lui. Giang Linh Nhi à, ngươi thực sự mong ta chết đến thế sao? Thánh tổ chỉ cần 4 ngón tay là đủ nghiền nát lũ sâu bọ các ngươi. Hồ ngôn loạn ngữ, thánh tổ chẳng cần động đến một ngón tay, hắn đã tự mình bỏ mạng. Chẳng ngờ được chúng lại đẩy một kẻ kiến cỏ như ngươi ra nơi đầu sóng ngọn gió này. Ta không có, chúng nói càn cả đấy. Vậy thì cái mạng hèn mọn này của ngươi, ta xin mạn phép thu nhận vậy. Chẳng phải đã giao ước nhưng ta 300 chiêu sao? Sao ngươi lại đánh lén thế này? Hệ thống đáng chết, cứu ta với, ngươi mà không ra mặt, ta tiêu đời mất. Ta nhất định sẽ ghi lại mối hận này. Chẳng lẽ thần công của ta đã đại thành rồi sao? Bế quan đã nhiều ngày, không ngờ Hạo Nhiên Tông lại gặp phải tai ương diệt môn. Mau ra ngoài xem thử, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chuyện gì thế này? Vừa rồi ta dường như cảm nhận được sức mạnh của viễn cổ thánh cảnh. Ngươi là cố ý? Dáng vẻ không chút tu vi vừa rồi đều là giả bộ cả. Ngươi lừa ta lên đây để chịu chết. Một phàm nhân, không chút linh lực, làm sao có thể khuấy động thiên địa uy thế này? Thực lực của sư phụ há lại để lũ tiểu bối các ngươi dò xét. Hôm nay, các ngươi đều phải chôn cùng trưởng môn sư huynh và các đệ tử của ta. Có ai có thể nói cho ta biết chuyện gì đang xảy ra không? Chỉ vì vài tên tạp nham ma giáo xâm phạm mà lại tế ra thánh tổ lệnh bài, kích hoạt hộ sơn đại trận.
Chẳng lẽ có kẻ nào đánh cắp thánh tổ lệnh bài? Hãy xem xét, quả là nguy cơ diệt tông. Hai ta hãy cùng liên thủ. Chẳng trách khí tức quen thuộc đến vậy, thì ra thánh tổ đã kích hoạt. Ngũ hành tuyệt sát trận do sáng phái tổ sư Chu Đạo Thành để lại. Ngũ hành tuyệt sát trận, Hộ Sơn đại trận. Trận pháp này tiêu hao cực lớn, chỉ có thánh tổ thánh bài và thánh tổ mới có thể kích hoạt trận này. Chẳng phải lúc nguy nan mới tùy tiện khởi động sao? Ngay cả khi trưởng môn bị sát hại cũng chẳng thể kích hoạt trận pháp. Ồ, thì ra là lệnh bài đã cứu ta, gói quà tân thủ quả không lừa ta. Nhưng thánh tổ đối phó một kẻ bán thánh nhỏ bé, vì sao phải hao phí pháp lực đến vậy? Chẳng lẽ thánh tổ người chỉ có thể dựa vào lệnh bài? Không phải chứ, các vị tu tiên giả chẳng lẽ không thể bớt nhạy bén như vậy sao? Đã phát hiện rồi ư? Đám kiến cỏ các ngươi chẳng qua chỉ nhờ vào ngoại lực mới có thể làm tổn hại đến ta. Hộ Sơn đại trận của Hạo Nhiên Tông cũng chỉ đến thế mà thôi, chẳng mảy may làm ta bị thương. Phải, năng lượng mà Hộ Sơn đại trận này phát xuất ra quả thực chưa đủ uy mãnh. Sức mạnh của đại trận phụ thuộc vào pháp lực của người khơi dậy nó. Thánh tổ, hành động này của ngài thật sự là khiến người ta khó hiểu thay. Ngươi là phe nào? Nếu lúc này bị vạch trần, không những người của Hạo Nhiên Tông sẽ không tha cho ta, mà những kẻ ma giáo kia cũng sẽ nuốt chửng ta mất. Hệ thống ơi hệ thống, ngươi mau nghĩ cách đi, đừng có giả chết nữa. Suýt chút nữa đã bị đám người kia dẫn dắt rồi. Ta vừa rồi lại dám nghi ngờ thánh tổ, hành sự của thánh tổ há phải chỉ nhìn bề ngoài mà thấu tỏ. Thánh tổ chắp tay sau lưng, bối lưng. Ý là có chuẩn bị ắt không lo, ta đã hiểu. Cô Nini, ngươi hãy nghĩ cách đi. Ta đoán đúng rồi, thánh tổ quả nhiên là dùng mấy tên tạp nham này để thử nghiệm đại trận Hộ Sơn của tổ sư, e rằng còn muốn cải thiện đại trận. Bởi lẽ, nếu đại trận có thể vận hành bình thường, trưởng môn cũng sẽ không vong mạng, không thể để bọn chúng tiết lộ kế hoạch của thánh tổ. Khổ tâm của thánh tổ, ta đã thấu rõ. Ta mong rằng ngươi thực sự đã thấu rõ. Sao vậy? Giờ đây mới biết sợ hãi ư? Phát hiện ra Hộ Sơn đại trận không thể che chở cho ngươi nữa rồi, ngươi cứ yên lòng. Bản tôn bóp chết ngươi, chỉ trong chớp mắt. Chẳng chút đau đớn đâu. Ta khinh, đã đến nước này rồi mà vẫn còn dám gào thét sao? Thánh tổ giết ngươi dễ như giết một con kiến cỏ. Vừa rồi là muốn chừa cho ngươi một hơi tàn, ban cho ngươi cơ hội tự kết liễu. Láo xược, nha đầu thối tha, ngươi dám cả gan nhục mạ cả ta. Bản tôn hôm nay sẽ đem các ngươi toàn bộ diệt sát. Không phải ngươi làm gì vậy? Lâm Phong, Hộ Sơn đại trận chính là lá bài cuối cùng của ngươi ư? Ta tuy chẳng rõ ngươi dùng thủ đoạn gì kích hoạt được thượng cổ đại trận này, thế nhưng ngươi chỉ là một tiểu tử không chút tu vi. Loại công kích cấp chuẩn thánh này, ta không tin ngươi có thể phát động lần thứ hai. Ngươi nói xem, ngươi chọc giận hắn làm chi? Ta bảo ngươi nghĩ cách giải quyết chứ đâu phải bảo ngươi gây thêm rắc rối. Xem vẻ mặt thánh tổ quả nhiên rất hài lòng với biểu hiện của ta. Ta đoán đúng rồi, thánh tổ chính là muốn ta chọc giận bọn chúng để thử nghiệm Hộ Sơn đại trận. Ta phải cố gắng hơn nữa. Sát hồn tạp chủng kia, ngươi vẫn nên thức thời một chút, ngoan ngoãn vặn cái đầu vô dụng của ngươi xuống đi. Hãy đặt hắn trước cổng Hạo Nhiên Tông ta, làm tượng sư tử đá. Nhìn cái gì? Các ngươi cũng đừng đứng đó dỗi việc. Cổng Hạo Nhiên Tông ta đủ rộng rãi, đủ để bày biện trăm pho sư tử đá. Kẻ muốn chết, Thí Hồn trưởng lão, chúng ta cùng xông lên. Được. Một kẻ chuẩn thánh cảnh, một kẻ thiên cảnh bát trọng đỉnh phong. Để xem lần này ngươi có giữ được mạng chăng? Nếu phe này còn sống sót, ta nhất định phải khiến Giang Linh Nhi câm miệng. Sư phụ, cẩn thận. Thí Hồn trưởng lão, người sao rồi? 2 lần liên tiếp trúng chính diện. Ngũ hành tuyệt sát trận, đan điền cùng linh mạch đã nát vụn. Hắn đã hồn phi phách tán rồi. Cái gì? Thí Hồn song cảnh giới chuẩn thánh. Chúc mừng ký chủ đã thành công hóa thân thánh tổ.
dùng trận pháp hộ sơn hạ sát một cường giả huyết sát tông, ban thưởng thánh tổ quang hoàn, khi sử dụng có thể khiến người khác trong một khắc tin rằng ngươi chính là thánh tổ thật sự, mỗi ngày chỉ được dùng một lần. Thánh tổ quang hoàn, khi sử dụng có thể khiến người khác trong một khắc tin rằng ngươi chính là thánh tổ thật sự, phát động trong khoảng cách 3 bước. Mà nó, hào quang thánh tổ gì chứ, ta thấy rõ là đèn lồng trốn thanh lâu, ta cần thứ pháp thuật này để làm gì, để chọc mù mắt bọn chúng ư? Lại còn có giới hạn khoảng cách nữa chứ, nếu bị áp sát, ta chẳng phải đã chết rồi sao? Không ban cho ta sức mạnh thì chi ít cũng cho ta vài món pháp bảo lợi hại chứ. Sao có thể như vậy, hắn rõ ràng chỉ là một phàm nhân bằng xương bằng thịt mà thôi. Người này rõ ràng không phải thánh tổ. Vì sao bọn chúng lại cung kính hắn đến vậy? Hãy xem xét lại. Ta đã sớm bảo với các ngươi rồi, thánh tổ vừa rồi không ra tay, chính là để ban cho các ngươi cơ hội tự tìm đường chết. Trách ai được chứ? Đám người này chẳng biết quý trọng. Giờ đây, các ngươi đã thôi nghi hoặc thánh tổ rồi chứ? Ta đã hiểu rõ, thánh tổ vừa rồi là đang nhử địch, cố ý vận dụng chút ít pháp lực, thôi động hộ sơn đại trận là vì sợ nếu dùng tới thánh lực sẽ khiến thiên địa biến sắc. Đám đệ tử vô tội này khó lòng chống đỡ, thì ra là vậy. Thánh tổ quả thật có lòng từ bi của bậc Bồ Tát, tâm ý thật sâu xa. Nếu vừa rồi không nhờ Giang trưởng lão nhắc nhở, bọn ta suýt chút nữa đã làm hỏng đại kế của ngài rồi. Chuyện này lại diễn biến thế nào đây? Có một ả Giang Linh Nhi đã đủ khiến ta đau đầu rồi. Sao tâm tư của các ngươi còn bay bổng hơn cả ả vậy chứ? Sao bọn chúng lại học được cách dành lời đáp? Thâm ý thứ hai của thánh tổ, ngay cả ta cũng chưa thấu triệt. Không được, sau này ta phải nỗ lực gấp bội để thấu hiểu thánh tổ. Không thể để bọn chúng cướp đi địa vị tín đồ trung thành nhất của thánh tổ từ tay ta. Thôi vậy, tạm gác bọn chúng sang một bên. Hiện tại, trước tiên hãy diệt trừ đám tạp nham này đã. Không ngờ hai chiêu này lại mãnh liệt đến vậy, ngay cả cao thủ cấp chuẩn thánh đều bị hạ gục dễ dàng. Xem ra, chỉ cần ta cầm lệnh bài này, bọn chúng có đến bao nhiêu cũng chết bấy nhiêu. Vậy ta còn sợ gì nữa? Bản tọa vừa rồi chỉ là vận động gân cốt đôi chút. Các ngươi còn muốn giao đấu nữa chăng? Ngươi đừng đắc ý sớm, ta không tin. Ngươi vừa rồi đã giết Phệ Hồn trưởng lão, nếu ngươi thật sự là thánh cảnh thì đòn đánh vừa rồi ta đã sớm bỏ mạng rồi. Chẳng tin. Vậy ngươi cứ tiếp tục tiến lên thử xem. Vừa rồi bản tọa quả thật đã ra tay quá nhẹ. Đối phó với ngươi chẳng cần tốn sức. Thánh tổ, hãy diệt hắn, báo thù cho trưởng môn. Diệt hắn, tiểu tử ngông cuồng. Hôm nay, dù ngươi có kỳ quái đến đâu, ta cũng sẽ lấy máu ngươi để luyện huyết sát trưởng của ta. Phép thuật này thi triển quá lâu, nếu ta muốn đoạt mạng ngươi, ngươi đã chết từ 800 kiếp trước rồi. Nhưng không sao, ngươi cứ từ từ mà làm. Cái tên Trúc Cửu này, tu vi chỉ ở thiên cảnh bát trọng, thấp kém hơn kẻ đã chết kia nhiều. Vì sao thánh tổ lại cứ chần chừ không ra tay? Chẳng lẽ còn có thâm ý khác? Không được, lần này ta phải là người đầu tiên tìm ra đáp án. Hệ thống, lại một lần nữa, kim quang vừa rồi, hãy nghiền nát tên này thành tro bụi. Cảnh báo, nhắc nhở ký chủ, linh lực trong thánh tổ lệnh đã tiêu hao hết, đại trận hộ sơn đã vào trạng thái chờ, thời gian nạp năng lượng đã cạn kiệt rồi sao? Là vật dùng một lần mà ngươi không nói sớm. Nạp năng lượng 99 năm, ta đã đủ luân hồi mấy kiếp rồi, giờ phải làm sao đây? Xin ký chủ hãy tích cực hoàn thành nhiệm vụ. Quả nhiên là chúng ta quá đần độ, luôn không thể thấu hiểu thâm ý của thánh tổ. Thế nên thánh tổ lại ban thêm gợi ý mới. Thánh tổ lùi một bước, chẳng lẽ là nói đại trận hộ sơn đã thử nghiệm xong, người không định ra tay với kẻ phế vật này nữa? Chắc chắn là như vậy. Tô Thanh Lam, mau ra tay đi, thánh tổ đây là đem kẻ tàn phế này ban cho ngươi luyện tay đó. Đa tạ sư phụ. Tên thư sinh mặt trắng kia, ngươi dám sai một nha đầu miệng còn hôi sữa ra đấu với ta, đừng có mà quá đáng. Chỉ là thiên cảnh bát trọng, ta thay sư phụ đánh ngươi là thừa sức. Hãy chịu chết đi. Dọa chết lão phu rồi. Thanh Lam quả là đồ đệ tốt của ta. Cố gắng lên, hạ gục hắn đi. Hừ, ta lại đoán đúng rồi, lần này vẫn là ta hiểu thánh tổ nhất, thật là quá đỗi khinh người. Chẳng phải sao,
Thánh tổ, rõ ràng có thể tùy ý vận đại trận hạ sát kẻ này, vì sao lại để Thanh Lam lâm vào khổ chiến? Trưởng lão Chiết Nguyệt hay là người ra tay giúp nàng một phen? Không thể đi. Vì sao? Vân trưởng lão, ngươi đã quá thiển cận rồi. Ngươi hãy suy xét kỹ. Thanh Lam hôm nay vừa mới đột phá thiên cảnh bát trọng, tuy cảnh giới đã thăng tiến nhưng căn cơ vẫn chưa vững vàng. Thánh tổ đây là đang rèn luyện nàng. Chiêu thức của Trúc Cửu hiểm độc, xảo quyệt, là đá mài chiêu thức thượng hạng vậy. Ai lại vào lúc này rèn luyện đệ tử chứ? Ngươi xem, Thánh tổ đây là đang lợi dụng Trúc Cửu để Thanh Lam luyện chiêu đó. Đây quả là một buổi chỉ giáo trực tiếp vậy. Ngươi cứ yên tâm, chỉ cần Thanh Lam còn hơi thở, Thánh tổ tuyệt đối sẽ không ra tay. Đá mài dao. Lão tử đường đường là thánh tử của Huyết Sát Tông, ngươi lại dám xem ta như cọc gỗ để luyện tập, thật là quá mức khinh người. Đệ tử tuyệt không phụ tấm lòng khổ tâm của sư phụ, khiến người ta tức giận. Mấy người các ngươi quả là cao thủ vậy. Cơ hội tốt, sơ hở, ra quyền. Thánh tử. Hắn đã chết hẳn rồi. Đồ nhi không là người mất mặt chứ, quả không hổ danh là đồ đệ bảo bối của ta, thật khiến vi sư nở mày nở mặt. Cuối cùng cũng thoát được một kiếp, ghi cho con một công lớn. Cũng tạm được, lần sau động tác nhanh hơn chút nữa, vi sư xem mà buồn ngủ rồi. Tô sư tỷ thật lợi hại, quả là thần tượng của ta. Thánh tổ đối với Tô sư tỷ thật tốt, người này quả nhiên tâm tư nặng nề, suốt quá trình mình không hề ra tay, khiến đám vô tri Huyết Sát Tông kia đều phải kinh sợ, lại còn giúp đám phế vật ấy ăn một viên định tâm hoàn. Đáng tiếc thay, các ngươi nào hay biết năm xưa ta từng diện kiến thánh tổ. Kẻ mạo danh này căn bản không phải thánh tổ. Chúc mừng ký chủ đã giả dạng thánh tổ thành công, gián tiếp tiêu diệt một cao thủ khác của Huyết Sát Tông, làm suy yếu khí thế Huyết Sát Tông, nhận được thưởng tu vi. Thưởng tu vi cuối cùng tới, mau ban cho ta. Thưởng tu vi cuối cùng cũng tới, mau ban cho ta. Ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ, thưởng cửu trọng tu vi nhân cảnh. Từ nay không cần tu luyện từ đầu, có muốn lĩnh nhận không? Đã mong chờ bấy lâu, tu vi cuối cùng cũng tới tay, mau lĩnh nhận. Ta không muốn làm một kẻ ai cũng có thể dẫm đạp như con kiến nữa. Chẳng đặng, đây ắt là cạm bẫy. Sao ngươi chẳng trực tiếp thưởng ta đến thánh cảnh? Giờ đây, bọn họ vẫn còn có thể tự suy diễn rằng ta tu vi cao thâm, chẳng thể nhìn thấu ta. Nhưng nếu hóa thành nhân cảnh cửu trọng, chẳng phải ta sẽ bại lộ hết thảy sao? Hãy tạm cất giữ. Đã vì ký chủ mà tích trữ tu vi. Phát hiện trên người Phượng Tiêu Tiêu của Hợp Hoan Tông có thánh cảnh pháp bảo, nhiệm vụ ban bố, xin ký chủ hãy đóng vai thánh tổ, đoạt lấy vật trên ngực Phượng Tiêu Tiêu, Huyền Thiên Bảo Châu. Hoàn thành nhiệm vụ ắt có trọng thưởng. Thật là vật quý hiếm. Nhìn qua đã biết là bảo vật, song làm sao ta có thể tiếp cận nàng đây? Hóa ra cũng chỉ là một kẻ háo sắc đê tiện. Cũng tốt, ta tại Hạo Nhiên Tông vẫn còn bảo vật cần đoạt lấy. Tên tiểu bạch kiểm này tuy không có tu vi, nhưng xét về diện mạo thì cũng coi như là bảnh bao, chi bằng luyện hóa. Ngươi hãy làm lô đỉnh của Hợp Hoan Tông ta. Thánh tử và Phệ Hồn trưởng lão đã thảm tử, nếu không báo thù cho họ, khi trở về tông chủ sẽ không tha cho chúng ta đâu. Đúng vậy, chúng ta đông người giết sạch đám đệ tử của Hạo Nhiên Tông này, chúng ta cũng coi như có công. Cùng xông lên. Hỗn xược, lui xuống. Đây là trò gì vậy? Một kẻ thiên cảnh cửu trọng còn muốn ngoi đầu lên sao? Nực cười. Đệ tử của Huyết Sát Tông ta, chưa tới lượt ngươi định đoạt sinh sát. Uy áp thật mạnh, là thánh cảnh nhất trọng. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ hắn thực sự là thánh tổ? Sao tất cả đều quỳ xuống rồi? Chẳng lẽ dưới đất có vàng bạc để nhặt hay sao? Sao có thể chứ? Hắn chỉ là một kẻ phàm trần không chút tu vi, vậy mà lại thản nhiên đến thế. Chẳng lẽ lão già đó chưa chết?
thực sự đã đột phá cảnh giới rồi sao? Đáng hận thay. Quả thực là thánh tổ. Chính người là thánh tổ. Uy áp của bậc thánh cảnh này, ngay cả chúng ta cũng khó lòng chống đỡ. Vậy mà thánh tổ lại có thể thản nhiên đến thế. Xem ra kiếp nạn này của Hạo Nhiên Tông ta có thể bình an vượt qua rồi. Ta mới là hậu duệ của sáng phái tổ sư. Trong huyết quản ta chảy dòng máu của tổ sư. Cơ sao ngay cả ngươi cũng đi tôn sùng lão già đáng chết đó? Không thể nào. Rõ ràng ngươi chỉ là một kẻ mạo danh không chút tu vi. Cơ sao lại có thể chống đỡ được uy áp của thánh cảnh nhất trọng? Thần thái lại còn thản nhiên đến thế. Uy áp sao? Chẳng thấy uy áp đâu cả. Chẳng lẽ là y phục của lão già này đã giúp ta cản lại uy áp đó? Thật hiểm hóc, suýt chút nữa là quỳ xuống theo rồi. Đàn bà này cũng chẳng ra sao, để ta dùng lời lẽ khôn khéo mà lừa nàng ta. Thánh cảnh nhất trọng thì đã sao? Uy áp đã tan biến. Quả nhiên là tu vi của sư phụ hơn hẳn nữ nhân kia, rõ ràng là hơn gấp bội. Nữ nhân kia căng thẳng tột độ, mà thánh tổ của chúng ta lại thong dong tự tại, như dạo bước trong hậu viên. Người ấy quá đỗi bình thản, trong đó ắt có mưu đồ. Chẳng lẽ lão già kia cố ý tìm một thân xác trẻ tuổi, dường như không có tu vi, để mượn xác hoàn hồn, hòng răng bẫy ta? Bản tọa cứ ngỡ ngươi có thể hơn hai kẻ của huyết sát tông kia. Đồ vô dụng, khá khẩm lên chút xem nào. Hóa ra cũng chỉ là hạng yếu nhược đến thế này thôi sao? Ngươi là thứ gì mà dám nhục mạ ta? Thôi bỏ đi, bản tọa hôm nay không muốn sát sinh. Tu vi của ngươi chẳng dễ dàng gì, hãy dẫn bọn chúng cút đi cho ta. Thánh tổ, ngài định tha cho đám người này sao? Bọn chúng đã giết tông chủ của chúng ta, hơn nữa hôm nay vẫn còn lớn tiếng hò hét, nhất là vị thánh nữ kia, nàng ta đã đạt đến thánh cảnh tu vi. Phải đó, thánh tổ, nữ nhân kia vừa rồi đã cưỡi lên đầu chúng ta rồi, không thể để nàng ta đi. Giết nàng ta, giết nàng ta. Bọn hậu bối ngày nay chớ nên sát khí nặng nề như vậy. Hộ Sơn đại trận đã vào thời gian hồi chiều rồi, phần thưởng duy nhất của hệ thống lại chỉ là hiệu ứng. Ta lấy gì mà giết đây? Còn chưa chịu lui bước, nếu còn cố chấp mê muội, đừng trách bản tọa ra tay tàn độc. Cảnh cáo, kính mong túc chủ tập trung vào nhiệm vụ, phải đoạt được Huyền Thiên Bảo Châu, bằng không ngươi sẽ bị xóa sổ. Giỏi thì ngươi tự làm đi, ngày nào cũng thúc giục như đòi mạng. Đây là kế sách, ngươi hiểu chăng? Ngươi tưởng ta muốn dùng lời lẽ chứ không muốn động thủ sao? Thánh tổ vẫn luôn nói sẽ ra tay, nhưng mãi vẫn chưa thấy động tĩnh, lại cố chấp muốn thả những kẻ này đi. Chẳng lẽ tình cảnh của thánh tổ hiện giờ không tiện ra tay? Chiết Nguyệt, ngươi là đồ tiểu nhân, đừng đoán mò. Nếu đoán đúng, ta sẽ chết mất. Chẳng lẽ lời nữ nhân kia nói là thật? Các ngươi, những kẻ này, sao cứ mãi không nhớ? Ta đã sớm nói rồi, chớ nên tùy tiện đoán ý của thánh tổ. Thánh tổ không ra tay, tự nhiên là có ý của thánh tổ. Chẳng lẽ các ngươi vừa rồi đã quên hạ tràng của hai vị cao thủ hàng đầu huyết sát tông ư? Đúng vậy, sư phụ tuyệt sẽ không dung thứ cho bất kỳ kẻ nào có ý đồ bất chính với Hạo Nhiên Tông. Người làm như vậy tất hẳn là vì có một vài an bài bí mật không tiện tiết lộ cho chúng ta. Chúng ta chỉ cần tin tưởng sư phụ là đủ rồi. Không tệ, ngươi hiện giờ đã rất có ngộ tính, đã có được một nửa sự minh triết của ta rồi. Đa tạ Giang trưởng lão đã quá khen, là ta nông cạn rồi. Ta chỉ là đơn thuần không đánh lại mà thôi, các ngươi đừng thêm thắt nữa. Đủ rồi, kẻ sướng người họa lại còn diễn trò với ta nữa. Lão nương ta xem ra đã hiểu rõ rồi, từng kẻ một ở đây giả thần giả quỷ, hòng lừa gạt lão nương ta. Ta thấy từng kẻ trong các ngươi đầu óc đều có bệnh cả. Dù sao hôm nay sống chết gì cũng vậy, lão nương đành liều một phen. Đánh lén, nữ nhân này thật chẳng giữ võ đức. Thơm ngát, mềm mại quá. Không đúng, giờ là lúc nghĩ đến chuyện này sao? Hợp Hoan Tông sao lại dùng thứ này để thử thách môn đồ? Sư phụ sao lại bất động, tay còn đặt trên eo của yêu nữ kia? Đây là ý gì? Chết rồi, lần này ta cũng không đoán được ý của thánh tổ. Nhưng án binh bất động ắt hẳn là lựa chọn vẹn toàn nhất. Cứu ta với. Chiết Nguyệt, Linh Nhi, hỡi các đồ đệ ngoan, mau đến đây, cứu ta với. Tuy thánh tổ đang ôm yêu nữ, nhưng ánh mắt vẫn trong trẻo, hiển nhiên không bị yêu nữ dùng Hợp Hoan tán công pháp mê hoặc. Tất cả đều nằm trong kế hoạch của thánh tổ. Xem ra ta đoán không sai. Sư phụ ngươi đứng bất động, e rằng đã bị dọa đến ngây dại rồi, chẳng hề né tránh, e rằng căn bản chẳng biết né tránh. Phong tông chủ chỉ cần thi triển chút mỹ thuật đã khiến hắn mê mẩn thần hồn điên đảo. Thánh tổ gì chứ, ta thấy chẳng qua là kẻ tầm thường ven đường mà thôi. Đúng vậy. Quả nhiên ta đoán không sai. Ngươi không phải thánh tổ. Trên thân ngươi khí tức bất thường, lão nhân kia đã quy tiền rồi.
Có phải chăng? Khoảng cách tới mục tiêu đã đủ, có khởi động thánh tổ quang hoàn chăng? Suýt nữa quên mất hào quang này, phải áp sát mới dùng được. Khởi động, thánh tổ quang hoàn đã khai mở, đếm ngược 59 khắc. Hình tượng thật cao lớn, dáng vẻ thật uy nghiêm, trong ánh mắt đạm bạc của người, dường như ta chẳng qua chỉ là con kiến hèn mọn, người chỉ cần một niệm là có thể diệt ta. Người thật mạnh mẽ, ta thật yêu người. Nàng ta biểu tình gì vậy? Hào quang thánh tổ còn khiến người ta động tình sao? Mấy người các ngươi lại là sao nữa đây? Ánh mắt xem thường chúng sinh này, sức mạnh vô biên vô tận này. Ta đã biết, ngay từ cái nhìn đầu tiên, người chính là thánh tổ. Kẻ nào dám nghi ngờ người, ấy là sự vô tri lớn nhất trên đời. Thì ra đây mới là chân dung, chân thật nhất của sư phụ. Rực rỡ quá đỗi, trước sức mạnh này, ta nhỏ bé tựa một hạt bụi. Dù dốc hết đời này, cũng chẳng thể đạt tới tầm vóc của người. Ta lại dám dùng con mắt phàm tục để dò xét thần minh, thật đúng là ếch ngồi đáy giếng. Đây chính là tận cùng của đại đạo ư? Bất khả thị, bất khả văn, bất khả địch. Cảm tạ thánh tổ đã ban ân trạch, khiến Triết Nguyệt được tôi luyện kiếm tâm. Điên rồi, giờ thì tất thảy đều điên cả. Đây rốt cuộc là hào quang thánh tổ hay là hào quang khiến cả đám vô tri vậy? Chốc nữa khi họ tỉnh dậy, chẳng lẽ lại xấu hổ đến chết sao? Họ đang làm gì vậy? Dám đối với thánh tổ lộ ra biểu tình như thế. Đặc biệt là tên Vân Viêm kia, bọn họ đó hẳn là bị tà ma nhập rồi. Ta đã nói từ lâu, thằng nhóc đó có điều bất thường. Không, có lẽ là ý của thánh tổ chăng? Mau đưa đây. Phép thuật đã hết hiệu lực nhanh vậy sao? Hệ thống vô lại, kết thúc cũng chẳng báo trước một tiếng. Lần này bị ngươi hại thảm rồi, đừng rời xa ta. Nhưng Nô gia đã làm điều gì khiến chàng bất mãn ư? Thì ra chưa phải là hồi kết. Chàng chớ rời bỏ thiếp. Chàng như vậy khiến tim thiếp đập loạn nhịp, dường như xuyên thấu thân thể Nô gia. Linh hồn thiếp cũng được an ủi, khiến người khó lòng cưỡng lại. Sức tay ngươi mạnh quá, sắp bóp nát ta rồi. Kìa, xem có phi cơ, phi kê. Gà biết bay ư? Chàng chớ rời bỏ thiếp. Thánh tổ, chàng hãy xem cho kỹ tấm lòng của thiếp. Đã xảy ra chuyện gì? Sao ta lại thấy hơi choáng váng? Thật là choáng váng, nhưng sao lại hạnh phúc đến vậy? Ta vừa mới tự mình cảm nhận được sức mạnh của thánh cảnh. Chính là sức mạnh phát ra từ thánh tổ. Ta, Giang Linh Nhi, quả nhiên có mắt nhìn người. Từ đầu đến cuối chưa từng nhìn lầm người. Vãi kịa thật, đáng tiếc thay, không có linh kính truyền tin, bằng không, ta hẳn đã ghi lại cái dáng vẻ thảm hại vừa rồi của các ngươi để cười nhạo suốt 1 năm trời. Tu vi trên thân thánh tổ sao lại tiêu biến rồi? Vừa rồi rõ ràng vẫn là thánh cảnh. Triết Nguyệt, ngươi câm miệng. Quả thật, khí tức của thánh tổ lại trở về trạng thái người thường. Hơn nữa, vừa rồi còn bị yêu nữ này dễ dàng tiếp cận. Chẳng lẽ ta phải nói với ngươi, phép thuật của ta có hạn, nay đã đến lúc hồi chiêu để nàng tiếp cận, là vì ta thực sự không thể tránh được. Thật là một thuật pháp tinh thần lợi hại, còn cao minh hơn cả mỹ thuật của Hợp Hoan tông ta. Đầu ta giờ vẫn còn choáng váng. Đó là một loại ảo thuật trong tre thiên thần công của sư phụ. Chúng ta tu vi thấp kém, tất nhiên không thể nhìn thấu. Ảo thuật gì chứ? Đừng có ở đó mà giả thần giả quỷ. Kẻ này từ đầu đến cuối chẳng hề có chút linh lực nào.
Bọn các ngươi lại có thể tự mình suy diễn đến mức này, cứ thế mà gán cho một phế vật là thánh cảnh lão tổ. Thật là trò cười. Hai kẻ này chỉ biết làm hỏng việc chứ chẳng làm nên trò chống gì, chẳng bằng một phần vạn. Sự thông tuệ của Thanh Lam lần nào mở miệng cũng phá hỏng chuyện tốt của Thánh Tổ, về phải tìm cơ hội trừng trị mới được. Hãy đày chúng đi khai khoáng, tránh làm lỡ việc đại sự của Thánh Tổ. Các ngươi sao lại nóng nảy đến vậy? Ta còn phải nói bao nhiêu lần nữa, Thánh Tổ bị yêu nữ kia tiếp cận là bởi vì Thánh Tổ cố ý, Thánh Tổ cố tình sơ hở, dụ yêu nữ đến gần, mục đích là để đoạt lấy sợi dây chuyền trên người yêu nữ đó. Đừng có vạch trần ta. Tên háo sắc, ngươi cướp bảo vật của ta, trả lại cho ta. Thánh Tổ. Thánh Tổ. Kiếp phía ta, người này chém người, thật nhanh như chớp. Vốn dĩ ta ngỡ rằng sợi dây chuyền này khi giao chiến là một pháp bảo, thế nhưng khi Thánh Tổ vung lên, dây chuyền dường như chẳng hề phát huy công hiệu. Thánh Tổ vừa rồi mạo hiểm lớn đến vậy, chỉ để cướp một sợi dây chuyền tầm thường sao? Chẳng lẽ Thánh Tổ lại ưa thích những vật sáng lấp lánh? Chuyện gì thế này không biết, ta đâu phải loài quạ đen. Các ngươi thì biết gì chứ? Thánh Tổ đây là... Thánh Tổ đang làm chuyện gì thế này? Ta hoàn toàn không hiểu nổi. Thánh Tổ quả thực là một kho báu, khai thác mãi cũng chẳng thể cạn cùng. Ta lại mạnh mẽ đến nhường này sao? Chỉ một chiêu thức đã đánh bay kẻ đạt cảnh giới thánh. Chẳng lẽ kiếm pháp của ta lại tinh tiến thêm một bậc? Không đúng. Tu vi của ta rõ ràng là chẳng hề thay đổi. Sư phụ, đó là vì lẽ gì? Chẳng lẽ là người đã âm thầm ra tay? Tất nhiên là không phải rồi. Nếu ta đến được cùng ta mà vung một chưởng xuống, thư gãy lìa chỉ e là tay của ta mà thôi. Chí Nguyệt, chớ nên kinh ngạc. Chẳng phải ngươi đã mạnh lên đâu, mà là nàng đã suy yếu. Ý là cảnh giới của nàng đã rớt xuống thiên cảnh cửu trọng. Thì ra là vậy, ta đã rõ. Viên châu này không chỉ là pháp bảo hộ thân, mà còn là thần khí ngụy trang. Tiêu nữ kia chính là nhờ viên châu này để duy trì tu vi. Thánh Tổ sớm đã nhìn thấu điểm này mới ra tay đoạt bảo. Đây gọi là phủ để trừ tân. Thánh Tổ, lời ta nói có đúng không? Vị bằng hữu này, ngươi tiền đồ sán lạn, còn giỏi bịa chuyện hơn cả Linh Nhi. Ta đoạt bảo là do bị ép buộc. Thánh Tổ đã gật đầu. Ta cuối cùng đã lĩnh ngộ được thâm ý của Thánh Tổ. Không tệ. Ngươi giờ đã học được cách đoạt lời, quả không hổ danh là đệ tử của trí tuệ phong ta. Thánh Tổ đã sớm liệu định. Phía sau Phượng Tiêu Tiêu này ẩn chứa âm mưu to lớn. Trước đây không ra tay, chính là e ngại làm hỏng pháp bảo. Giờ đây, nàng ta chẳng còn làm nên trò chống gì. Trưởng lão Chí Nguyệt. Rõ. Hòn đá mài kiếm hôm nay là của ta. Ngươi, rút kiếm đi, dừng tay. Ngươi dám sỉ nhục ta như đã sỉ nhục con trùng lớn kia sao? Cùng ta giao đấu, nói gì sỉ nhục, rút kiếm đi. Hôm nay, giữa ngươi và ta ắt có một trận, ta kính trọng mọi đối thủ, ắt sẽ dốc toàn lực. Dừng. Hiện tại tu vi của ta bị tổn hại, chưa chắc đã địch nổi nàng. Vạn nhất lão già kia lợi dụng lúc ta giao đấu mà đánh lén, ta ắt sẽ khó lòng phân thân. Hợp Hoan Tông của ta chưa từng làm hại đệ tử Hạo Nhiên Tông. Hơn nữa, cái chết của trưởng lão Quý Tông chẳng liên quan gì đến ta, ta cũng chẳng muốn kết oán với các vị. Ta sẽ không giao đấu với ngươi. Không đánh sao? Tốt quá. Lời ngươi nói có lý. Hạo Nhiên Tông ta cũng không phải kẻ vô lý, nhưng ngươi đã tiếp tay cho kẻ ác tự tìm đường chết. Hôm nay, giữa ngươi và ta ắt phải có một trận. Rút kiếm. Sao đầu óc ngươi chỉ toàn những chuyện đao kiếm chém giết? Ngươi như vậy có khác gì những kẻ võ biền kia? Chí Nguyệt. Thánh Tổ, nếu có thể giải quyết trong hòa bình, hà cớ gì phải động đao động thương? Vạn nhất người không địch nổi, ta lại phải ra mặt. Kỳ thực, chuyến này ta đến đây là muốn thỉnh cầu Thánh Tổ giúp một việc nhỏ. Đương nhiên, ta nguyện dùng thánh cảnh pháp bảo này, Huyền Thiên Bảo Châu, phương thức vận hành để đổi lấy vật này. Ý ngài thế nào? Pháp bảo thánh cảnh. Pháp bảo thánh cảnh ư? Vậy sao? Vị Thánh Tổ này sao lại chẳng mảy may động tâm? Pháp bảo thánh cảnh, thế gian hiếm có, dẫu là bậc cường giả thánh cảnh, đối với pháp bảo thánh cảnh cũng đều khao khát khôn cùng. Chẳng lẽ thành ý của ta vẫn chưa đủ? Tu vi ta còn chẳng có, giữ phương thức vận hành này để làm chi? 8 phần 10 cũng là nhất thời, thu phóng tùy tâm.
Đây chính là chỗ cao minh của thánh tổ. Người càng tĩnh lặng, nữ yêu kia lại càng lún sâu. Thánh tổ đây là đem lòng người làm sân khấu, mỗi cử chỉ đều hàm chứa thâm ý. Ta phải trở về mà xem xét kỹ lưỡng, trở về phải suy ngẫm cho thấu đáo. Cách dùng pháp bảo thánh cảnh này vô cùng giản đơn, chỉ cần nắm chặt trong tay chốc lát, liền tự động nhận chủ. Khi đối địch, sẽ tự động phát ra uy lực thánh cảnh. Vậy là vừa rồi tiếp xúc quá ngắn, bảo châu này vẫn chưa nhận ta. Nếu thật sự có thể phát huy uy thánh cảnh, vậy ta chẳng phải có thêm một lá bùa hộ mệnh sao? Đã cắn câu rồi. Thật sự nghĩ rằng viên châu này dễ lấy đến vậy sao? Đây chính là ma khí thượng cổ, đã sớm bị ta luyện hóa. Trừ ta ra, kẻ nào vọng tưởng điều khiển nó sẽ bị chính tu vi của mình phản phệ gấp 10 lần. Cảnh giới càng cao, phản phệ càng sâu. Trước đây khinh thường ngươi là ta đã nhìn lầm. Ngươi có thể đoạt pháp bảo của ta, tu vi ắt hẳn không thấp. Lần này, ngươi không chết cũng phải hồn phi phách tán. Ngươi cứ an tâm mà chịu đựng đi. Đến lúc đó, Hạo Nhiên Tông chính là vật này đã vào tay ta. Vật này nào có gì đặc biệt. Ấm nóng như vậy, chẳng phải là túi sưởi sao? Sao có thể? Viên châu này có thể khiến người cầm gánh chịu 10 lần phản phệ. Sao lại chẳng ảnh hưởng gì đến ngươi? Mười lần phản phệ, vật này chẳng khác nào một quả bom. May mà ta không có tu vi, nếu không chẳng phải đã bỏ mạng rồi sao? Nữ nhân này thật độc ác. Bất khả. Điều này bất khả. Đó là 10 phần phản phệ cơ mà. Viên châu này là ta dùng một nửa tu vi mà luyện hóa. Cơ sao lại chẳng hề hấn gì ngươi? Chẳng lẽ nhục thân ngươi đã tu luyện đến mức siêu thoát khỏi quy tắc rồi ư? Ngươi tự cho mình là phế vật, cứ ngỡ người khác cũng phế vật. Một nửa tu vi của ngươi chẳng lẽ là lột từ mặt mà ra sao? Thánh tổ của chúng ta thực lực thâm bất khả trắc. Võ công của ngươi chưa đủ gãi ngứa cho thánh tổ đâu. Trả pháp khí cho ta. Mắng hay, quả không hổ danh là người thay ta nói. Nữ nhân này vừa ra tay đã muốn hãm hại ta, ta nhất định phải cho nàng một bài học. Hệ thống, ta đã hoàn thành nhiệm vụ, viên huyền thiên bảo châu này là của ta rồi chứ, có thể khiến nó nhận ta làm chủ được không? Ấn ký của chủ nhân cũ pháp bảo này đã bị ký chủ cưỡng chế xóa bỏ. Rất tốt, Phượng Tiêu Tiêu, để ngươi nếm thử mùi vị của lôi hỏa này. Pháp bảo của chính mình còn chẳng giữ nổi mà còn dám đòi lại sao? Dung mạo xấu xí mà tâm tưởng lại thật cao sang. Pháp bảo đó là thánh tổ của chúng ta, dùng thực lực đoạt được, cơ sao phải trả lại cho ngươi? Ngươi đi chết đi. Chà, vừa nói vài câu đã trở mặt rồi sao? Trở mặt thì cũng chỉ biết gào thét vô dụng, có bản lĩnh thì ra tay đi. Nếu thánh tổ không đánh cho ngươi thân bại danh liệt thì tên của Hạo Nhiên Tông ta sẽ viết ngược lại. Được rồi, Linh Nhi, hãy giữ thái độ đoan trang. Vật này linh khí hỗn tạp, chỉ có hình dáng mà thôi. Nếu đã là vật yêu quý của ngươi, vậy thì trả lại ngươi. Đây chính là pháp bảo cấp bậc thánh cảnh đó. Dù là Hạo Nhiên Tông cũng không có mấy món, hắn lại có thể nhẹ nhàng trả lại như không có chuyện gì. Hành vi này ắt hẳn trong lòng có quỷ, e là sớm đã cùng yêu nữ kia thông đồng với nhau rồi. Thánh tổ, hừ, quả nhiên là một kẻ ngốc. Giả vờ hào sảng làm chi? Đợi khi ta đoạt lại pháp bảo sẽ khiến ngươi đến cầu xin cũng chẳng thốt nên lời. Nhìn ánh mắt đó xem, xót xa rồi sao? Thánh tổ làm vậy là có ý gì? Triết Nguyệt trưởng lão, ngươi chớ nên việc gì cũng ỷ lại người khác, hãy học cách tự mình suy xét. Đồ vô tri nhà ngươi, dám tự chặt tay mình, chẳng mấy chốc ta sẽ khiến ngươi phải trả giá cho sự vô tri của mình. Tam, cái gì mà tam, chớ hòng lừa gạt ta nữa. Ta nói cho ngươi hay, cùng một thủ đoạn mà dùng 2 lần, trên người ta thì sẽ chẳng có tác dụng đâu. Hãy đợi đấy, ngươi sẽ phải chịu hình phạt của ta. 210. Ngươi lừa ta, ngươi lại lừa ta. Ngươi dám cắt đứt liên hệ giữa ta và pháp bảo, điều này là không thể, không ai làm được. Quả không hổ danh là thánh tổ, đi 1 bước, nhìn 3 bước,
Ta cứ ngỡ mình ở tầng 2. Thánh tổ lại ở tầng 5, chẳng ngờ sư phụ vẫn luôn ở chốn Cửu Tiêu Vân tầng. Tiêu nữ này đã trọng thương, ta sẽ lập tức đi giết ả cùng với tàn dư huyết sát tông. Nếu đã không cho người khác đường sống, vậy thì cùng nhau chịu chết đi. Huyết bạo thuật, mau lui. Thánh tổ Hạo Nhiên Tông, món nợ này ta đã ghi nhớ, các ngươi hãy đợi đấy. Muốn chạy trốn ư? Không dễ vậy đâu. Ấy, thánh tổ, hãy để ả đi đi. Tiêu nữ kia đã trọng thương, đây chính là thời cơ tốt để nhổ cỏ tận gốc. Giặc cùng đường chớ nên đuổi theo. Ngươi tuyệt đối không được đi. Ngộ nhỡ ả dùng kế điệu Hổ Ly Sơn, chẳng phải ta sẽ mất mạng sao? Thế là hết. Thánh tổ làm vậy chẳng khác nào thả hổ về rừng. Giang Linh Nhi, đã đến lúc ngươi phải vận dụng cái đầu thông tuệ của mình rồi. Lần này ngươi nhất định phải là kẻ đầu tiên thấu hiểu thâm ý của thánh tổ, bằng không địa vị sẽ khó lòng giữ vững. Ta đã rõ. Hợp Hoan Tông bé nhỏ, chẳng qua chỉ là một chi nhánh ma giáo hạ đẳng, giết một kẻ dựa vào pháp khí để che giấu thực lực, một môn phái tạp nham, ý nghĩa chẳng lớn lao. Thánh tổ đang cố ý thả nàng đi, muốn nàng dẫn đường để lôi ra thế lực thực sự đứng sau mưu đồ Hạo Nhiên Tông kia. Đúng vậy. Ngay cả ta cũng không hay biết, ta lại có tâm tư kín kẽ đến nhường này. Đạo quân, bảo vật của Hạo Nhiên Tông đã đoạt được rồi. Vô Cực đạo quân xin hãy thứ tội, chẳng phải thuộc hạ vô năng, mà là thánh tổ của Hạo Nhiên Tông. Thật quá đỗi kinh hồn, tu vi của kẻ hèn này hoàn toàn không thể dò thấu thực lực của hắn. Phế vật. Tu vi thánh cảnh mà bản quân ban cho ngươi dẫu ở hạ giới này, dù có gặp kẻ tu vi thánh cảnh tam trọng cũng chẳng phải đối thủ của ngươi. Ngươi là đang muốn nói với bản quân rằng một vùng đất Cực Châu nhỏ bé lại có thể xuất hiện một cường giả thiên cảnh tam trọng trở lên. Ngươi đang xem bổn quân là kẻ ngốc mà đùa giỡn sao? Thuộc hạ không dám, thuộc hạ tuyệt không dám lừa dối đạo quân. Nếu đạo quân không tin, ngươi có thể xem vật này. Đây là bản mệnh pháp bảo người đã ban cho ta. Nó đã bị hắn tùy tiện xóa bỏ ấn ký nhận chủ. Sức mạnh này là của hắn. Hắn làm sao có thể? Hạo Nhiên Tông cái môn phái suy tàn ấy, chẳng lẽ hắn cũng để mắt đến bảo vật kia? Ngươi chạy cái gì? Nó sắp làm sao? Sắp nổ tung rồi. Kẻ địch đã lui, chúng ta có thể trở về rồi. Các ngươi đó vẫn chưa đủ thấu hiểu thánh tổ. Thánh tổ hành sự luôn liệu trước hơn chúng ta 10 bước. Các ngươi hãy suy nghĩ kỹ, điểm mấu chốt nằm ở đâu. Hãy động não nhiều hơn, bằng không sẽ vĩnh viễn chẳng tiến bộ được. Ngươi còn mở lớp giảng dạy nữa sao? Bước kế tiếp, chẳng lẽ là định thu hoạch sao? Ta đã hiểu rồi, là Huyền Thiên Bảo Châu. Sư phụ cố ý trả Huyền Thiên Bảo Châu lại cho à? Không chỉ đơn thuần là để phản phệ yêu nữ đó, mà là để trong đó đánh dấu ấn truy tung, nhờ dấu ấn truy tung diệt trừ thế lực phía sau. Phải. Thì ra là vậy. Cũng không đúng. Thanh Lam, ngươi vẫn còn quá trẻ, chưa biết điều thứ hai a. Thanh Lam, cầu Giang trưởng lão chỉ giáo. Thánh tổ đã khẽ gật đầu với ta, chắc chắn là vì ta đoán đúng rồi. Ngươi đang khuyến khích ta nói tiếp để xem thử xem, ngươi còn có thể thêu dệt ra trò trống gì nữa. Với thực lực của thánh tổ, cần chi phải phiền phức đến thế. Có lẽ ngài đã sớm truyền sức mạnh vào trong Huyền Thiên Bảo Châu. Đợi đến khi ả yêu nữ kia lấy được Bảo Châu, liền có thể diệt trừ tận gốc thế lực đứng sau ả rồi. Phải đó, phải đó. Sau này những chuyện kể nếu thiếu người ta chẳng buồn nghe. Thì ra là vậy. Thánh tổ uy lực cường hãn, tư lự chu toàn, là chiết nguyệt nông cạn rồi. Thì ra, sư phụ đang bày một ván cờ lớn. Chẳng hay, thế lực sau lưng Phượng Tiêu Tiêu đã bị kế sách của sư phụ tiêu diệt rồi. Các ngươi vui là được, vui là được. Chuyện gì thế này?
Hướng kia, tất hẳn là đạo tràng của vô cực đạo quân ở nhân gian. Xem tình cảnh này, e rằng đạo quân lại đột phá tu vi rồi. Thượng giới đạo quân đã sớm đột phá thánh cảnh, đạt tới thần cảnh. Mỗi cử chỉ, hành động đều có thể gây ra thiên địa dị tượng, chẳng có gì đáng ngạc nhiên. Đạo quân tha mạng. Ta vừa rồi đã nhắc nhở ngài rồi. Nó sẽ nổ tung. Hay cho ngươi, Vạn Pháp đạo quân, dám cả gan trêu đùa bản tôn như vậy. Nếu không phải bản tôn tu vi thâm hậu, e rằng cũng đã bị ngươi thập bội phản phệ chi đạo. Mối thù này, bản tôn đã ghi nhớ. Ngươi hãy đợi đấy. Chỉ vài ngày nữa thôi, ta nhất định sẽ cho ngươi biết tay. Hắn là đạo quân ư? Kẻ ta chọc giận lại là đạo quân của thượng giới sao? Thôi rồi, tất cả đều tan tành rồi. Đúng là một cặp giàn long phượng sổ. Ôi, ngày tháng lo sợ này, cuối cùng cũng kết thúc rồi. Ta phải mau chóng về lĩnh thưởng thôi. Thật là ghê tởm quá đi. Nổ tan tành ra thế này, mau hủy đi. Thôi được, các ngươi hãy xử lý vật này đi. Trông thật chướng mắt. Sư phụ, xin đừng đi, Đỗ Nhi còn muốn ở bên người thêm chút nữa. Khoan đã. Vật này chướng mắt. Hãy xử lý đi. Sao vậy? Vật này cứ để các đệ tử mang đến bãi tha ma là được. Ngươi lại hiểu sai ý của thánh tổ rồi. Ta lại sai rồi sao? Nếu thánh tổ muốn vứt bỏ, cớ sao không trực tiếp nói vứt bỏ mà lại dùng hai chữ xử lý? Vật gì cần phải xử lý? Khi thánh tổ vừa rời đi, bước chân tuy nhanh, nhưng trong sự vội vã ấy lại ẩn chứa một tia mong đợi. Hãy suy nghĩ xem vì lẽ gì? Chẳng lẽ ý của sư phụ là... Đúng vậy. Hai ma đầu này khi còn sống đều là cao thủ đỉnh cao, đặc biệt là phệ hồn. Dẫu sao cũng là bán bộ thánh cảnh. Thân thể của họ dùng để luyện chế khôi lỗi, trích xuất tinh huyết, thậm chí luyện thành nhân đan, đều là vật liệu tuyệt hảo. Hơn nữa, Vân trưởng lão lại tinh thông thuật luyện đan nhất. Ta nói có đúng không? Quả thật như vậy. Những thứ này quả là vật liệu quý giá hiếm có. Còn về việc chướng mắt, thánh tổ nói lời trái ngược. Ý là những vật này đặt giữa quảng trường thật là phí của trời. Chi bằng rời đến nơi kín đáo để thánh tổ tiện bề nghiên cứu. Vậy rời đi đâu? Rời đến đương nhiên là tẩm cung của thánh tổ rồi. Chỉ khi rời đến dưới mí mắt của lão nhân gia người mới tiện bề nghiên cứu. Giang trưởng lão anh minh, rời đi thôi. Hệ thống, phần thưởng nhiệm vụ vừa rồi của ta đâu? Tuy ta đã đem viên châu kia đã đánh mất rồi, nhưng trước đó ta đã đích thân cầm được nó trong tay. Ngươi chớ có nuốt lời. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ, đoạt được Huyền Thiên Bảo Châu, ban thưởng Cửu Trọng Phượng Chân Viêm cùng một tấm thẻ bài vô đau thể nghiệm. Cửu Trọng Phượng Chân Viêm. Chẳng lẽ là chân viêm của thượng cổ dị thú Cửu Trọng Phượng? Ôi chao, cái tên này nghe đã thấy thật bá đạo. Nhất định là công kích kỹ năng rồi. Mau mau, trang bị cho ta. Ta muốn thử xem. Cửu Trọng Phượng Chân Viêm cần tiêu hao tu vi thánh cảnh mới có thể thôi động. Uy lực đốt trời nấu biển, có thể luyện chế đan dược, pháp bảo. Linh lực của ký chủ hiện tại là không thể sử dụng bình thường. Có muốn tiêu hao một lần thẻ trải nghiệm để thử không? Cứ coi như ta chưa nói gì đi. Này, không có tu vi thì có trả lại được không? Ngươi thà cho ta cái bật lửa còn hơn. Tiên giới có điều này thật bất tiện. Ai nấy đều bế cốc, biết tìm đâu chút thực vật đây. Thừa lúc thánh tổ vắng mặt, hãy mau chóng hành sự. Thánh tổ không ưa ồn ào. Vâng. Giang trưởng lão, vì sao người lại mang cái khối băng kia về đây? Sư phụ đâu có dặn cần đến thi thể đó. Đây chính là sự thiếu chu toàn của ngươi. Thánh tổ chẳng nói, chúng ta là đệ tử, chẳng lẽ lại không làm ư? Phải, là Thanh Lam đã quá đỗi nông nổi. Ta còn phải cố gắng nhiều hơn nữa. Vân Viêm trưởng lão, ván cờ của thánh tổ lần này thật lớn lao. Nhiệm vụ của ngươi lần này vô cùng trọng yếu.
Giang trưởng lão nói vậy là có ý gì? Thánh tổ lần này thả Phượng Tiêu Tiêu đi, tuy là để giăng bẫy, nhưng cũng có nghĩa là sự trả thù của bọn chúng chẳng mấy chốc sẽ tới. Lần này chỉ là dò xét, lần sau tất hẳn sẽ là đại quân áp cảnh. Phải đó, bí cảnh của Thánh Địa Thương Mang mà ta phái đi sắp mở ra, khi ấy ma giáo ắt sẽ lấy cớ cùng nhau tầm bảo, yêu cầu cùng nhau thám hiểm, rồi sau đó sẽ nhất võng đả tận chúng ta. Biết làm sao đây? Dù cho người của ma giáo đại cử tiến phạm, thanh kiếm trong tay ta cũng sẽ bảo hộ mọi người. Ta cũng vậy. Thôi được rồi. Ta biết các ngươi tài giỏi, nhưng dẫu có tài giỏi đến mấy, các ngươi cũng chỉ là một người, e rằng chưa đủ. May mắn thay, việc này Thánh Tổ đã sớm có an bài. Vừa rồi khi Thánh Tổ rời đi, ngài đã đặc biệt nhìn, Vân trưởng lão ngươi đó. Thánh Tổ nhìn ta sao? Các ngươi, mau xử lý những thứ này đi, trông thật chướng mắt. Đúng vậy, đúng vậy. Thánh Tổ quả thực đã nhìn ta một cái, nhưng ánh mắt ấy của Thánh Tổ rốt cuộc ẩn chứa thâm ý gì đây? Vân Viêm trưởng lão, ngài quả là quá đỗi chậm chạp. Thánh Tổ đó là mệnh lệnh không lời. Ngài ấy đang ngầm bảo ngài rằng trước khi ma quân lại kéo đến, nhất định phải bất chấp mọi giá nâng cao thực lực toàn tông. Mà cách nhanh nhất để nâng cao thực lực toàn tông chính là đan dược và pháp khí đó. Ôi chao, thì ra là vậy. Lão phu thân là trưởng lão Hạo Nhiên Tông lại chẳng thể lĩnh ngộ được điều này, thật hổ thẹn, hổ thẹn. Vậy lão phu xin cáo lui để khai lò, dẫu có phải dùng hết thảy những chân liệu cất giữ trong kho cũng chẳng hề tiếc nuối, dốc hết sức lực, cũng nguyện vì Thánh Tổ mà chia sẻ nỗi lo. Vì Thánh Tổ mà chia sẻ nỗi lo, vì Thánh Tổ mà chia sẻ nỗi lo, vì Thánh Tổ mà chia sẻ nỗi lo. Đệ tử đan phòng xuất liệt, theo ta, đã đến lúc vì Thánh Tổ mà tận trung. Hãy đi đi, vì Thánh Tổ. Tiểu bảo bối, đừng giãy giụa nữa, ngoan ngoãn vào bụng ta đi. Kiếp sau sớm được đầu thai, làm người. Thật tốt quá, Thánh Tổ quả nhiên không phát hiện. Con gà này là của Huyết Sát Tông ta, pháp bảo tình báo. Hãy chết dí theo hắn. Cả một phong đệ tử đều đã chết. Ta còn mất 3 cao thủ đỉnh cấp. Ta nhất định phải đoạt mạng hắn, đoạt mạng hắn. Nếu chẳng phải nhờ nhãn lực của con gà này truyền tin mật cho chúng ta, ai có thể ngờ nữ nhân của Hợp Hoan Tông lại dám phản bội chúng ta. Hợp Hoan Tông đã bị ta dẫn người săn bằng rồi. Chỉ là chưa bắt được nữ nhân kia, chắc hẳn đã trốn thoát. Chẳng cần bận tâm đến lũ sâu bọ ấy. Hiện tại ta muốn biết, người kia, kẻ dường như không có tu vi, rốt cuộc là kẻ nào đã tàn sát tông ta, nhiều cao thủ đến vậy. Hãy theo sát hắn. Ta muốn biết điểm yếu của hắn, cẩn thận, đừng để bị phát hiện. Xin tông chủ cứ yên tâm. Linh kê truyền tin này do Cố tông chủ luyện chế, không hề có chút linh khí nào. Dù là cường giả thánh cảnh, cũng chỉ coi nó là một con gà bình thường, trừ phi là cao thủ thần cảnh mới mong phát giác manh mối. Hay lắm. Vậy thì chuyện gì thế này? Tín hiệu sao lại mất rồi? Chẳng lẽ đã bị phát hiện? Không thể nào. Linh kê truyền tin không hề có chút khí tức pháp khí, trừ phi thần thức của đối phương đã cường đại đến mức có thể xuyên thấu mọi ngụy trang, dù là thánh cảnh cũng chưa chắc làm được. Thế nhưng nhìn nụ cười của hắn, cứ như thể đang chờ đợi thủ chú đãi thố, đợi chúng ta tự chui vào lưới. Thực lực như vậy, chẳng lẽ hắn không phải thánh cảnh, mà là thần cảnh sao? Chẳng lẽ là đạo quân thượng giới? Xong rồi, đã chọc phải kẻ khó lường. Hắn chắc chắn đã phát hiện sự dò xét của chúng ta. Có lẽ khoảnh khắc tiếp theo sẽ vượt không gian đến giết ta. Không được, ta phải ra tay trước. Thật béo tốt. Không tệ, không tệ. Tìm một nơi, bắc nồi đun dầu, thiêu ngươi thành tro. Chúc mừng ký chủ đã phá hủy pháp bảo giám sát tình báo của ma giáo, thưởng cho bí pháp luyện chế khôi lỗi thượng đẳng. Pháp bảo giám sát tình báo của ma giáo, nó ở đâu? Ta phá hủy khi nào? Hệ thống của ngươi có vấn đề rồi chăng? Còn cái gì đó? Bí pháp luyện chế khôi lỗi, dùng thế nào đây? Chẳng lẽ cũng cần linh lực sao? Chỉ cần tìm được vật liệu thích hợp để làm khôi lỗi, mật pháp này tự động vận hành, chẳng cần linh lực. Linh lực của vật chủ khi còn sống càng mạnh, khôi lỗi càng cường, cuối cùng cũng có chút nhân tính rồi.
Nhân tính cái nỗi gì? Ta luyện ai đây? Luyện chính ta sao? Khi ta xuyên không đến mật thất kia, sao ngươi không luyện thánh tổ cho ta? Cút đi. Đừng làm trễ nải việc ta hầm gà, thật phiền phức. Khoảng cách gần đến vậy, mà ngươi vẫn chẳng cảm ứng được khí tức của ta, rõ ràng là một kẻ lừa đảo. Thật không hiểu đám tiểu bối kia đã bị ngươi lừa gạt bằng cách nào. Hạo Nhiên Tông quả là ngày càng suy đồi. Nhưng cũng chẳng sao. Đợi vài ngày nữa, chính là ngày bí cảnh của Hạo Nhiên Tông ta mở ra. Khi ấy, các thế lực tề tựu đông đủ. Ta sẽ công khai vạch trần ngươi. Hạo Nhiên Tông do Chu thị ta sáng lập, tuyệt nhiên không thể để nó rơi vào tay kẻ ngoại bang. Luyện đan tối kỵ tâm bất an. Lấy thêm một phần nguyên liệu nữa, đừng chậm trễ thời gian. Cầm cái kia lại đây. Thời gian vẫn quá eo hẹp, kỹ nghệ của các đệ tử khó lòng thăng tiến nhanh chóng. Ôi, lần này lại khiến thánh tổ phải thất vọng rồi. Thánh tổ, người sao lại đích thân đến đây? Nơi đây khói bụi mịt mù, chẳng lẽ không phải là phòng bếp sao? Thánh tổ, chẳng lẽ đan phòng của ta có điều gì bất thường sao? Thánh tổ ắt hẳn là đã nhận ra tỷ lệ thành đan thấp kém, các đệ tử không khống chế được hỏa hầu, rốt cuộc vẫn kinh động đến lão nhân gia ngài rồi. Ta đâu phải là sao chổi, chẳng lẽ nơi nào ta xuất hiện nhất định sẽ xảy ra vấn đề sao? Ấy, cái đó. Không sao, bản tọa nhàn rỗi không việc gì, hạ được ít thú rừng, muốn tìm một lò nướng để quay. Lâm trưởng lão có thể cho ta mượn một cái chăng? Hóa ra chỉ là một con gà thường. Hạo Nhiên Tông linh khí nồng đậm, nếu không phải linh cầm, chỉ e sẽ bị linh lực làm cho nổ tung. Trong tông môn tuyệt đối không thể có gà, chắc chắn là kẻ địch đã lén lút thả pháp bảo vào. Thánh chủ quả nhiên nhạy bén. Sao vậy? Ta chỉ mượn một cái lò thôi mà, ta đã nói sai điều gì sao? Cũng phải. Thánh tổ nào mà còn dùng cơm chứ? Ta phải mau chóng tìm cớ, rút lui thôi. Thánh tổ rõ ràng đã đoạt được pháp bảo của ma giáo, vậy mà chẳng hề vạch trần, lại còn bảo đó là sơn hào, muốn đem ra nướng. Chẳng lẽ thánh tổ đang muốn răn dạy ta? Thám tử của địch đã tới tận cửa nhà rồi, mà ta cùng đám đệ tử này lại chẳng nên thân, đến cả hậu cần cũng không lo nổi. Thật xin lỗi. Khiến ta sợ chết khiếp. Nơi đây hiểm nguy quá đỗi, ta phải mau rời đi, chẳng cần bận tâm. Cái đó, các ngươi cứ tiếp tục luyện đan đi, bản tọa sẽ đi nơi khác xem xét. Ấy, thánh tổ xin hãy lưu bước. Lại có chuyện gì? Thánh tổ tuy miệng nói chẳng hề bận tâm, lại bảo chúng thần chuyên tâm luyện đan, hiển nhiên là người đã thất vọng tột cùng về chúng ta. Thánh tổ trăm công nghìn việc, lại đặc biệt giá lâm, chẳng phải vì thưởng thức món gà nướng này, mà là muốn nhân cơ hội này chỉ điểm cho chúng ta thuật luyện đan. Nào ngờ ta lại chậm chạp, suýt nữa thì bỏ lỡ cơ duyên. Mau dừng tay, tất cả dừng tay. Các ngươi có biết, trước khi thánh tổ đột phá thánh cảnh, đã là một bậc kỳ tài, tinh thông thuật luyện dược. Khi còn ở thiên cảnh cửu trọng, người đã có thể luyện thành đan dược của bậc thánh cảnh. Hoa, nguy rồi, kẻ này muốn hại ta. Phải, thánh tổ hôm nay đích thân giá lâm chính là để chỉ điểm chư vị luyện đan, được tận mắt chiêm ngưỡng. Thánh tổ luyện đan là cơ duyên lớn nhất trong đời các ngươi, tất thảy đều phải chú tâm cho ta. Tuân lệnh. Thánh tổ, mời người. Đồ chân quầy kia, không có việc gì thì lảng vảng tới đây làm chi? Thánh tổ, sao người vẫn chưa bắt đầu? Bắt đầu cái gì mà bắt đầu? Ta luyện đan cái nỗi gì? Vừa ra tay chẳng phải sẽ lộ tẩy sao? Vân trưởng lão, việc này không ổn. Quả thật không ổn. Đan lâu kém cỏi thế này, làm sao có thể chịu đựng linh lực cấp thánh cảnh? Mau đi lấy vật liệu cao cấp đến đây. Vâng. Thánh tổ, chúng ta muốn luyện, hãy dùng cửu trọng phượng đan lô. Chẳng ngờ được rằng ngươi, Vân Viêm, lại là kẻ tiểu nhân nham hiểm. Chẳng phải ngươi đang đẩy ta vào chỗ chết sao? Thật là tâm địa độc ác. Thánh tổ khẽ nhếch mép, hiển nhiên là đối với sự sắp đặt của ta vô cùng hài lòng. Cuối cùng ta cũng có thể giống như Giang trưởng lão, thấu hiểu được tâm ý của thánh tổ. Vật này là thứ chi đây? Nên đặt để theo thứ tự nào mới phải?
Thánh tổ đưa tay cầm lấy băng lăng thảo, chiêm nghiệm trong 3 hơi thở. Mặc kệ đi, chẳng qua cũng chỉ là luyện đan, dẫu sao cũng là nhóm lửa nấu nướng, so với việc bếp núc chắc cũng chẳng khác biệt là bao. Luyện đan dược mà cũng có thể làm thế sao? Nhưng mà tỷ lệ phối chế mỗi loại đan dược vốn phải vô cùng nghiêm ngặt, sai một ly đi một dặm đó. Thánh tổ lại một hơi, ném hết linh dược vào trong. Dược lực mãnh liệt nhường này thật khó lòng điều hòa. Tỷ lệ phối chế này xưa nay chưa từng nghe thấy, tất sẽ thất bại thôi. Chớ có quên rằng, việc thánh tổ làm xưa nay đều ẩn chứa thâm ý. Thánh tổ làm vậy là để dạy bảo chúng ta chớ nên câu nệ lối cũ, bằng không làm sao có thể tìm ra phương thuốc luyện đan mới. Không đúng. Xưa nay chưa từng có một loại đan dược phối phương mới nào lại ra đời từ sự pha trộn hỗn tạp như trò trẻ con. Chẳng lẽ thánh tổ không biết luyện đan? Hỏng rồi, lão hồ ly này không dễ lừa. Thánh tổ, vì sao lại không tiếp tục? Chẳng lẽ ta đã đoán đúng? Thánh tổ là đan sư mạnh nhất của Hạo Nhiên Tông. Người này chẳng lẽ là kẻ mạo danh? Nếu quả thật như vậy, những đệ tử này sẽ gặp nguy hiểm. Giang trưởng lão là người thông tuệ nhất, ta phải mau chóng triệu nàng đến đây để xem xét. Xin chớ nóng vội. Chẳng phải không ai chỉ bảo ta, mà lửa phải tự mình châm lên sao? Vì sao thánh tổ không hướng linh lực vào đan lô, dẫn động linh hỏa để luyện đan? Luyện đan cũng cần dùng linh lực khống chế hỏa, chẳng lẽ không thể như bếp lò, cách một tiếng ấn công tắc là tự động sao? Phải đó, thánh tổ, chẳng lẽ người không biết châm lửa? Từ khi thánh tổ xuất quan, chẳng thể cảm nhận được linh lực nơi thánh tổ. Chẳng lẽ không phải do công pháp che trời, mà là thánh tổ vốn dĩ chẳng có? Thánh tổ, xin mời. Chúng đệ tử đều đang trông ngóng. Xem ra hôm nay nếu không châm lửa, thì đừng hòng sống sót rời đi. Chờ chút, châm lửa ư? Ta chẳng phải có một cái bật lửa dùng một lần sao? Hệ thống, mau dùng Cửu Trọng Phượng Chân Viêm cho ta, thẻ trải nghiệm một lần. Đây là Cửu Trọng Phượng Chân Viêm, dị thú thượng cổ, bản mệnh chân hỏa của Cửu Trọng Phượng, thế gian tuyệt không thể có đóa thứ hai. Sao vậy? Sao vậy? Cửu Trọng Phượng đan lô vốn vô kiên bất tồi lại nổ tung. Đây là tông môn chí bảo. Thánh tổ quả là, ôi chao, lại hủy hoại bảo vật của tông môn, lần này ắt bị trách mắng đến chết mất thôi. Thánh tổ quả thật quá đỗi cường hãn. Đây chính là thứ có thể chịu đựng một đòn của thánh cảnh, một pháp bảo thượng đẳng đó. Thực lực của thánh tổ quả là đáng sợ đến nhường này. Nhưng theo lẽ thường, thánh tổ kinh nghiệm luyện đan phong phú, không nên mắc phải lỗi sơ đẳng như nổ lò chứ. Đáng buồn thay, Vân trưởng lão, ngươi sao lại quên lời ta dặn rồi? Chớ lấy lòng mình mà suy đoán thánh tổ, bởi lẽ đạo hạnh của ngươi chưa đủ để thấu thị, dẫu chỉ vạn phần của thánh tổ. Kính xin Giang trưởng lão chỉ giáo cho. Rõ ràng là vấn đề nằm ở chiếc Cửu Trọng Phượng đan lô này đây. Thánh tổ nay phá cảnh trở về, thực lực tất nhiên đã đạt tới cảnh giới cao thâm. Chiếu theo kinh nghiệm trước đây, dốc toàn lực thúc đẩy đan lô này cũng là lẽ thường tình. Ai ngờ thứ đồ bỏ này lại chẳng thể chịu nổi sức mạnh ấy, mới khiến lò nổ tung vậy ư? Thì ra là vậy. Ta thật đáng chết, dám nghi ngờ thánh tổ. Nếu đã vậy, hãy lấy thêm một lò đan nữa, bổn tọa sẽ lại thị phạm một lần. Trong tông môn đã không còn đan lò nào cao cấp hơn nữa, kính xin thánh tổ thu lại thần thông đi. Hôm nay chúng ta không luyện đan nữa. May mắn thay, bằng không, đóng vai lão tổ, đây là việc nặng nhọc, chỉ một chút bất cẩn cũng sẽ bại lộ, ta phải mau chóng rời đi. Bản tọa còn có việc trọng yếu phải làm. Vân trưởng lão, ngươi hãy xử lý việc này. Ôi không, thánh tổ,
Ngọn lửa này ta không dập tắt được. Vân trưởng lão, khi nào thì ngươi mới chịu mở mang tư duy một chút? Vẫn không hiểu sao? Thánh tổ không tiếc nổ tung đan lô này, cũng muốn đoạt lấy linh hỏa thượng cổ tân tán dẫn dắt, chính là muốn đem tạo hóa này ban cho các ngươi đó. Dẫu chỉ là một sợi nhỏ nhoi, cũng đủ để tôi luyện linh lực. Ồ, thì ra là thế. Ồ, đã hiểu rõ rồi. Thì ra thánh tổ thấy chúng ta luyện đan tăng tiến tu vi quá chậm nên mới ban xuống chân viêm. Giang trưởng lão, ngài đã điểm tỉnh ta sẽ triệu tập toàn bộ đệ tử đan phòng đến đây hấp thụ chân viêm này. 7 ngày nữa, bí cảnh sẽ mở rồi, nhất định phải khiến tất cả mọi người đều chuẩn bị sẵn sàng. Ta mệt chết mất thôi. Mà nó, cái chức thánh tổ thật chẳng phải người thường làm nổi. Một ngày 12 canh giờ, 11 canh rưỡi đều phải giữ vẻ đoan trang, chắp tay sau lưng, đến cả đánh giám cũng không được. Nếu không, nhất định sẽ bị Giang Linh Nhi con nhóc đó giải thích thành đại đạo chi âm mất. Ngày tháng này bao giờ mới dứt? E rằng đến lúc ta tu vi chưa tinh tiến thì cái lưng này đã hỏng mất rồi. Giường lớn 500 trượng của ta tới rồi. Ma quỷ. Một hắt xì là nhớ, hai là mắng, ba là tặng quà, chẳng hay là vị đồng môn nào lại khách sáo đến vậy. Ta xin đa tạ trước. Không phải, ắt hẳn là thánh tổ đã nhận được 3 thi thể. Ta đã sai người đưa tới. Người đang say mê ngắm nghía, trong lòng không ngớt lời khen. Ta thấu hiểu tâm tư của người. Chẳng phải ta đã lệnh cho bọn chúng phải xử lý chúng sao? Kẻ nào ngốc? Tên Diêm Vương sống kia đã đem 3 kẻ đó đến đây làm gì? Đem đến để chôn cùng ta sao? Hỡi hệ thống phụ thân, người mau hiện thân, xin hãy thu phục 3 kẻ này. Phát hiện 3 cỗ thi thể cấp cao, có thể dùng bí pháp luyện chế khôi lỗi, biến chúng thành xích viêm khôi lỗi, tuyệt đối trung thành. Luyện chế khôi lỗi ư? Đúng vậy. Chẳng phải đây chính là nguyên liệu có sẵn sao? Xét thấy chiến lược hiện tại của ký chủ vô cùng yếu kém, mức độ khuyến nghị luyện chế là 99%, xích viêm khôi lỗi sẽ giữ lại sinh thời, toàn bộ chiến lược khả tự động chiến đấu. Có nên luyện chế tự động công kích? Chẳng phải đây là kẻ hầu cận miễn phí sao? Dung mạo vẫn có phần ghê tởm. Luyện, hãy luyện cho ta thật mạnh. Ôi, thật oai phong. Đêm khuya thế này trông thật rợn người, lui xuống đi. Đến vào giờ này, chẳng phải tìm chết thì cũng là báo thù. Ắt hẳn là 3 tên đồng bọn kia đã tới, đến để báo thù cho chúng. Ôi trời, cứu mạng. Ôi trời. Kẻ nào dám cả gan xông vào tẩm cung của bổn tọa, cút ra. Thì ra là người của Hạo Nhiên Tông, giả thần giả quỷ, làm lão tử giật mình. Giả vờ ra vẻ phong thái cao nhân đấy chứ. Đáng tiếc thay, trong cơ thể ngươi không có chút nào dấu vết của linh cơ lưu truyền. Ta chẳng hay ngươi đã làm cách nào để lừa gạt những kẻ mắt mù tâm tối kia, nhưng ngươi chớ hòng lừa được ta. Ngươi là thứ gì mà dám? Hỏng rồi, kẻ đến không thiện. Vô lễ, sự kiên nhẫn của bản tọa có hạn. Trong 3 hơi thở, mau cút đi. Bằng không, đừng trách bản tọa trở mặt. Đến đây, đến đây. Ngươi thử trở mặt cho ta, xem sao. Còn lợi hại hơn cả Chiết Nguyệt, cùng hạng với tên mặt đen xấu xí kia. Thôi rồi, lần này thật sự đã đụng phải kẻ cứng cựa rồi.
Ta chính là hộ pháp trưởng lão của Hạo Nhiên Tông, Chu Dương. Lại càng là hậu nhân trực hệ của sáng phái tổ sư Chu Đạo Thành. Cho dù là trưởng môn gặp ta cũng phải nhường nhịn 3 phần. Nếu như để ta gặp phải những kẻ lạm dụng chức quyền, mạo danh sư tổ, làm bại hoại môn phái, ta có quyền trực tiếp thanh lý môn hộ. Hay lắm, thì ra hôm nay hắn đích thân đến đoạt mạng ta, phải làm sao đây? Lớn mật. Dẫu cho Chu Đạo Thành đích thân tới đây, cũng phải nhường bổn tọa 3 phần. Ngươi là thứ gì? Còn dám cứng miệng. Hôm nay tại đại điện, ta đã thấy ngươi có điều bất thường, đặc biệt dùng thần thức dò xét ngươi. Ngươi trống rỗng không có gì. Bên trong cơ thể, chẳng hề có chút linh khí lưu chuyển. Chỉ có Giang Linh Nhi, kẻ vô tri ấy, mới bị ngươi lừa gạt. Hôm nay ta sẽ thay tổ tiên thanh lý môn hộ, xé toạc lớp da ngụy trang của ngươi, khiến ngươi hồn phi phách tán. Sợ rồi ư? Ta biết ngay ngươi là kẻ mạo danh, được chuẩn thánh cảnh đích thân giết chết. Coi như là phúc phận của ngươi vậy. Chịu chết đi. Ta vết thâm quầng này dường như chẳng mấy cân xứng nhỉ. Các ngươi định làm gì ta? Ngươi dám để chúng nhục mạ ta, ta phải giết ngươi. Chẳng ngờ mấy tên thị vệ thân cận này lại lợi hại đến vậy. Ngay cả đối thủ cấp bậc chuẩn thánh cảnh cũng có thể đánh bại. Vậy là sự an toàn của ta đã được đảm bảo rồi. Chúc mừng túc chủ đã đánh bại tên phản đồ tông môn bất hảo, thưởng 1 viên đại lực hoàn. Lại có thưởng sao? Nhưng viên đại lực hoàn này quỷ quái gì đây? Ôi chao, hệ thống viên đại lực hoàn này là gì vậy? Chẳng lẽ sau khi dùng có thể khiến ta từ nay thân thể vô địch, tung hoành tu tiên giới sao? Đại lực hoàn sau khi dùng, trong vòng 1 nén nhang, lực lượng vô cùng, thần cản giết thần, Phật cản giết Phật, trong cùng cấp độ, không có đối thủ. Lại là vật phẩm có thời hạn, lại chỉ có thể vô địch trong cùng cấp độ. Vậy chẳng phải là phàm nhân không có tu vi sao? Trong căn phòng này, trừ ta ra, đến cả bàn ghế này, chuột cũng có tu vi ư? Ta ăn nó để làm gì? Để xưng bá nhà trẻ sao? E rằng bí cảnh 7 ngày sau, chỉ có thể trông cậy vào 3 tên hộ vệ khôi lỗi này của ta thôi. Trông cậy cái nỗi gì? Không được, ta phải chạy thôi. Bí cảnh này ai muốn đi thì đi. Chỉ 2 ngày nữa thôi, bí cảnh thánh địa sẽ mở ra. Lão già vạn pháp kia rõ ràng có thông thiên triệt địa tu vi, lại cam lòng ẩn mình nơi chốn hoang tàn này, giả thần giả quỷ. Trừ thanh kiếm chư thần, ta chẳng thể nghĩ ra lý do nào khác. Ngươi dám dùng thủ đoạn đê tiện như vậy, phá hoại đạo tâm của bản tôn. Lần này ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá đắt. Thanh kiếm vốn là thượng cổ thánh khí, nó chỉ có thể thuộc về ta. Nếu vô cực đạo quân đích thân ra tay, dẫu cho Thiên Vương lão tử có đến cũng chưa chắc là đối thủ. Cái gì? Bí cảnh thánh địa đã khai mở sớm hơn dự liệu. Chúng ta đi. Tông chủ tha mạng. Vẫn chưa đủ. Hãy dâng hiến tinh huyết và tu vi của các ngươi, toàn bộ cho bản tôn. Có thể trở thành bậc đá lót đường để bản tôn tiến lên cảnh giới cao hơn, là giá trị duy nhất của lũ sâu bọ các ngươi.
Ca ve dâu, ngươi sẽ không được chết tử tế. Thánh cảnh tứ trọng, tông, thậm chí đã chạm tới ngưỡng cửa ngũ trọng. Đáng tiếc thay, đám cỏ non này vốn dĩ còn có thể nuôi dưỡng thêm. Nếu không vì thanh kiếm kia, thượng cổ thần khí, Chu Thần Thánh Kiếm, bản tôn cũng chẳng nỡ lòng nào mà làm chuyện giết gà lấy trứng lúc này. Hạo Nhiên Tông thánh chủ, phải không? Ngươi giết nhi tử của ta, lại cản trở con đường của ta. Mối thù này, đợi đến lúc thanh toán cả thể. Đợi khi ta đoạt được thần kiếm, sẽ khiến Hạo Nhiên Tông các ngươi, từ trên xuống dưới đều bị hút cạn, trở thành dưỡng chất cho ta. Bí cảnh xuất thế sớm hơn dự định. Chẳng lẽ là lão già kia đã ra tay trước rồi? Muốn chiếm tiên cơ ư? Mơ đi. Thanh kiếm ấy chỉ có thể thuộc về ta. Giang Linh Nhi rốt cuộc là giống nghiệt xúc nào mà lại có thể tinh chuẩn đến vậy, chặn đứng mọi đường thoát của ta. Chẳng lẽ hôm nay ta nhất định phải bỏ mạng tại đây sao? May mắn thay ta hiểu rõ thánh tổ, biết rằng người ưa sự khiêm nhường, giống ngày ta đã cắt công dậy từ canh năm, sai người canh gác khắp các lối mòn trên núi, mới có thể may mắn cùng thánh tổ tiến vào. Sự chú ý của mọi người đều đổ dồn vào bí cảnh. Đây chính là cơ hội tốt để ta đào tẩu. Phát hiện thánh kiếm bí cảnh đã mở, xin ký chủ đóng vai thánh tổ, đại diện Hạo Nhiên Tông tiến vào bí cảnh. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ điểm danh, có thể nhận được phần thưởng tu vi tích lũy dự kiến đạt địa cảnh cửu trọng. Tu vi cuối cùng cũng ban thưởng tu vi rồi. Xong việc này lại dễ dàng đến thế sao? Chỉ cần đặt chân vào bí cảnh liền xem như hoàn thành nhiệm vụ. Chẳng lẽ có điều chi mờ ám? Hệ thống này xưa nay không hề lừa dối. Trước khi nhập bí cảnh, ngươi được phép chọn lấy một món đạo cụ. Nhiệm vụ thất bại, lập tức xóa sổ. Cái gì? Không vào cũng phải chết sao? Ngươi đúng là hệ thống vô lại. Thánh chủ lại thẳng lưng rồi, lại lộ ra vẻ mặt này, vẻ mặt tự tin như nắm chắc phần thắng. Xem ra lần này đã định. Nghe đồn thánh kiếm bí cảnh 50 năm mới mở một lần, song vẫn chưa ai đoạt được thanh kiếm ấy. Ắt hẳn trong bí cảnh hiểm nguy trùng trùng, cửu tử nhất sinh. Trước đây không đoạt được thánh kiếm là vì thánh tổ đang bế quan. Nay thánh tổ đã xuất quan, thanh kiếm ắt sẽ bị thánh tổ đoạt lấy. Đoạt lấy thanh kiếm, chuyện này thập tử nhất sinh đó. Sau khi hoàn thành việc này, ta sẽ tìm một nơi ẩn mình. Thanh kiếm này ai muốn thì cứ lấy, đừng có dính dáng tới ta. Thanh kiếm là vật của Hạo Nhiên Tông ta, hắn một kẻ không có tu vi, chỉ là kẻ mạo danh, làm sao xứng đáng đoạt được. Đợi ta trong bí cảnh giết hắn, rồi sẽ báo thù mối nhục lần trước. Hỏng rồi, kẻ đòi mạng đã tới. Vạn Pháp, đã lâu không gặp, vẫn bình an vô sự chứ? Vạn Pháp, chẳng lẽ là cao thủ thần cảnh của thượng giới? Vạn Pháp đạo quân. Vạn Pháp, đã lâu không gặp, vẫn bình an vô sự chứ? Ngươi đã hại ta thảm lắm rồi. Vô cực ma quân kẻ đã ra vào ma đạo ở thượng giới, lại dám đến cùng chúng ta tranh đoạt thánh kiếm. Hãy gọi ta là vô cực đạo quân. Vạn Pháp đạo quân, ngươi thật là to gan, dám cả gan ám toán ta như vậy. Hắn đang nói chuyện với ta ư? Ta đã chọc giận hắn khi nào? Vạn Pháp, ai là Vạn Pháp? Ngươi nhận lầm người rồi. Đại ca, ngươi là ai? Chó tốt không cản đường, tránh ra. Thánh tổ quả là bá khí ngút trời. Ngay cả ma quân lừng danh hung ác nơi thượng giới, trong mắt thánh tổ cũng chẳng qua chỉ là một kẻ cản đường đáng thương. Chẳng lẽ
Thực lực của thánh tổ không chỉ dừng lại ở thánh cảnh đơn thuần. Ngươi nói gì? Quả không hổ danh là sư phụ, đối mặt với đối thủ thần cảnh cao hơn một đại cảnh giới mà vẫn có thể điềm nhiên bất động như núi. Xem ra, đạo tâm của sư phụ đã sớm siêu thoát thánh cảnh. Sao không nói sớm? Được. Vạn Pháp, nếu ngươi đã muốn chết, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Lối vào thánh kiếm bí cảnh đã thực sự mở ra. Thanh kiếm bí cảnh lại vào lúc này mà mở ra sao? Vạn Pháp này, hắn ta cứ động một chút, chẳng lẽ hắn đã sớm tính toán được thời điểm bí cảnh mở ra? Muốn mượn bí cảnh để công kích ta ư? Hắn chẳng thèm ra tay với ta, lão nhân này vẫn như xưa, thâm sâu khó lường. Cửa vào đã mở, nhưng động tĩnh này thật đáng sợ. Cứ thế mà xông vào ư? Vội vàng gì? Thánh tổ còn chưa động thủ, vạn nhất có mai phục thì sao? Bí cảnh đã mở, thanh kiếm ở ngay bên trong, nhưng lão nhân này không động thủ, chẳng lẽ có hậu chiêu gì? Cứ xem xét đã. Chớ vội vàng, hãy tĩnh tâm quan sát. Khiếp phía ta rồi. May nhờ địa chấn mà thoát chết. Giang sư tỷ, thánh tổ vẫn bất động, chẳng lẽ chúng ta cứ đứng yên mãi? Thanh kiếm đã bị cướp mất rồi, làm sao đây? Sư phụ, sao người còn chưa tế kiếm? Nếu không đi ngay, e rằng sẽ muộn mất. Ta cũng muốn đi làm chứ. Cao thế này, ta lại không biết bay. Ta biết làm sao đây? Vô tri. Người này rõ ràng không có linh lực, chẳng biết ngự kiếm, lại cố làm ra vẻ cao thâm. Các ngươi cũng muốn theo cùng lãng phí thời gian sao? Ai nguyện cùng ta ngự kiếm, tiến vào đoạt kiếm? Các ngươi làm sao vậy? Chẳng muốn vì Hạo Nhiên Tông đoạt kiếm nữa sao? Hai ngươi rốt cuộc đã học được, động não suy nghĩ, lĩnh hội được chân ý của thánh tổ rồi. Thánh tổ bất động, chắc chắn là hiện tại. Không nên khinh cử vọng động. Mọi người hãy an phận một chút, chờ đợi chỉ thị tiếp theo của thánh tổ. Một lũ vô tri vậy sao? Hạo Nhiên Tông, sao lại có những kẻ phế vật như các ngươi? Cứ đứng mãi thế này cũng chẳng phải là thượng sách. Ta còn phải điểm danh nữa. Hệ thống, ngươi vừa nói có thể lĩnh một món bảo vật, có bảo vật nào giúp ta tiến gần đến lối vào bí cảnh không? Đã phát cho ký chủ. Thang co giãn siêu dài, có muốn nhận không? Thang ư? Ngươi thật là... Chẳng lẽ không có món nào ra dáng hơn sao? Ta nay đã là thánh tổ rồi. Phát hiện ký chủ là kẻ yếu kém, không thể dùng vật phẩm khác. Đừng mắng nữa. Thật là... Thôi được, thang thì thang vậy. Thánh tổ lại phải trèo lên sao? Mệt chết ta rồi, cửa vào bí cảnh này chẳng thể nào thuận tiện hơn cho người thường sao? Sao không mở cửa lên tận tầng khí quyển luôn đi? Ngươi vội vàng đầu thai lắm sao? Thánh tổ, người đang trải nghiệm nhân gian ư? Tu vi thánh cảnh của người đâu rồi? Hãy thị uy cho chúng xem đi. Ta thật không hiểu, đám người này nghĩ gì, lại tin tưởng tên phế vật ngươi đến vậy. Hay là chúng ta ngự kiếm bay lên đi, nhanh hơn leo thang nhiều. Thanh kiếm không thể để kẻ khác cướp mất. Điên rồi sao? Thánh tổ còn chưa ngự kiếm, vạn nhất ngự không thật sự có hiểm nguy thì sao? Vả lại, Vô Cực Ma Quân cùng Ca Ve Dâu đều ở đó, chúng ta xông lên chẳng khác nào nạp mạng. Thật không ngờ, người này chính là kẻ mà chúng gọi là đại khủng bố, khí tức hỗn loạn, leo bậc thang cũng bước chân hư phù. Ta lại bị hạng người này hù dọa đến mất cả phương tấc. Xem ra đối thủ chân chính chỉ có hắn. Còn về kẻ này, đợi ta đoạt được thanh kiếm, tiện tay bóp chết hắn. Kẻ này rốt cuộc đang bày trò gì? Lại dùng thang mà vào bí cảnh, chẳng lẽ chiếc thang này có huyền cơ? Hay là hắn cố ý dẫn dụ chúng ta mắc bẫy? Nếu ngự không sẽ kích hoạt sát cơ của bí cảnh. Khoan đã, cứ xem xét thêm. Leo thang chậm chạp quá, nhân lúc bọn chúng đang chú ý kẻ này, ta sẽ lén lút ngự kiếm lên, thanh kiếm sẽ là của ta.
Vạn pháp, bản tôn cứ ngỡ ngươi đã chuẩn bị lá bài tẩy, giờ xem ra bất quá chỉ là hư trương thanh thế mà thôi, là bản tôn đã đánh giá cao ngươi rồi, ngươi cứ ở lại đây mà từ từ bò lên đi. Thanh kiếm, bản tôn xin nhận lấy. Có bản lĩnh thì ngươi cứ bay lên đây xem nào, cẩn thận kẻo đâm đầu vào tường đá. Thánh tổ hành xử như vậy, có phải chăng đã mất đi thân phận cao quý? Khoan đã, thánh tổ làm việc xưa nay đều có thâm ý. Chư vị nhường nhịn cho, tiểu muội xin đi trước một bước thăm dò đường đi giúp chư vị. Nhất thời sơ suất, kẻ ấy lại đoạt trước một bước. Sao lại là ta nữa? Đã là lần thứ hai rồi, lối vào này rõ ràng không hề có hơi thở trận pháp, vì sao lại có kiếm trận hộ vệ? Ai bảo ngươi tham công mạo hiểm? Ta đã biết ngay, đâu dễ dàng tiến vào như vậy, may mà ta không vội vàng, đáng đời. Ai bảo ngươi cậy mạnh, muốn độc chiếm thánh kiếm? Đây gọi là mưu sự bất thành, còn rước họa vào thân, thật là tự phụ. Cứ ngỡ có chút tu vi là có thể, muốn làm gì thì làm. Giờ thì nếm mùi đau khổ rồi chứ. Cũng may thay, vừa hay thay ta dò đường, khỏi phải động thủ. Nghe động tĩnh hình như có người rơi xuống rồi, mặc kệ đi, cứ leo lên trên rồi tính sau. Sắp rồi, sắp tới đỉnh rồi, ta không chịu nổi nữa. Hệ thống, lần sau có thể cho, để ta phái người đi. Một lũ nhát gan, đã sợ hãi rồi ư? Nơi đây chính là thánh kiếm bí cảnh, có kiếm khí hộ vệ, có gì đáng phải kinh ngạc đâu. Ai bảo nàng không phòng bị kỹ càng, đã xông vào, đáng đời. Hãy xem ta đây. Không thể nào. Không thể nào. Hộ thể cương khí của ta sao? Lại vô dụng rồi. Chẳng lành rồi, thánh tổ, trên kia gió lớn quá, dường như chẳng để ý lối vào, có kiếm khí trấn giữ. Không được, ta phải lên ngăn người lại. Thánh tổ đã vào rồi. Đã vào rồi ư? Chẳng có chút phản ứng nào. Sao có thể chứ? Hắn rõ ràng là một kẻ yếu ớt. Đến cả hộ thể của chuẩn thánh cũng bị một đòn đánh tan. Thân thể hắn thậm chí không có chút linh lực dao động. Điều này sao có thể? Chắc chắn là nhầm lẫn rồi. Các ngươi thật là... Chính mình không nhìn rõ tình thế, lại còn dám buông lời phỉ báng người khác. Ta thật sự cảm thấy hổ thẹn thay cho các ngươi. Các ngươi nghĩ vì sao thánh tổ không dùng ngự kiếm thuật mà lại vất vả leo thang? Bởi vì nơi đây chính là nơi chôn cất thánh kiếm. Ngự không là bất kính với thánh kiếm nên mới phải chịu quả báo này. Vậy phải làm sao đây? Thánh tổ đang dùng hành động thực tế để dạy bảo chúng ta câu kiếm vấn đạo. Ắt phải lấy thực địa làm gốc, chân bước vững vàng, từng bước một, muốn bước vào trong, tâm phải giữ trọn lòng thành kính. Như kẻ phàm trần, tự mình leo lên, chẳng thể nào, tuyệt đối không thể nào. Cơ sao lại là lý do nông cạn nhường này? Thử qua khắc biết. Quả nhiên hữu dụng. Ngay cả điều này cũng tính toán được sao? Thật là bậc trí tuệ thâm sâu khôn lường. Bản quân đã mấy ngàn năm rồi, chưa từng treo cái thang này. Ngươi mau xuống đây. Xuống mau. Ngươi xuống đi. Để ta trước, tránh ra. Để bản tôn trước. Tránh ra. Đỡ lấy. Ta xem như đã vào rồi chứ. Hệ thống, thưởng của ta đâu? Chúc mừng ký chủ đã thuận lợi tiến vào thanh kiếm bí cảnh, thưởng tu vi địa cảnh cửu trọng. Có muốn lĩnh chăng? Trước hết, hãy cất giữ giúp ta, đợi đến khi nào đạt thánh cảnh, hãy ban cho ta. Hiện giờ, bất kỳ ai bên ngoài đều là cao thủ thiên cảnh, một địa cảnh thì chẳng đáng để mắt đâu. Ta cũng chẳng tranh giành với họ.
Trước tiên, hãy tìm một nơi ẩn mình đã cất giữ tu vi cho ký chủ. Ký chủ là người đầu tiên tiến vào bí cảnh, được nhận thưởng bạo kích. Thẻ trải nghiệm ngôn xuất pháp tùy. Trong bí cảnh này có sức mạnh của lời nói thành phép tắc. Lời nói thành phép tắc. Chẳng phải đó chính là sức mạnh của quy tắc sao? Cho ta một đùi gà đi, ta đói rồi. Sức mạnh lời nói thành phép tắc không thể tạo ra vật hữu hình. Đến một đùi gà cũng không thể biến ra cho ta. Thật vô dụng quá đi, ta giữ nó để làm gì chứ? Thôi vậy. Trước hết, hãy tìm một nơi ẩn náu, kẻo chốc nữa bọn họ giao chiến, máu vấy bẩn lên người ta. Vạn Pháp, ngươi định đi đâu đó? Vạn Pháp, ngươi định đi đâu đó? Sao lại là các ngươi? Triết Nguyệt và những người khác đâu? Cớ sao lại nhốt ta cùng đám sát tinh này? Đừng tìm nữa. Cửa vào bí cảnh có thiết lập pháp trận truyền tống ngẫu nhiên. Chỉ còn lại 3 chúng ta mà thôi. Ta muốn xem thử. Khi không còn kẻ nào che chở, ngươi liệu có còn được như trước, lại thương tổn ta như vậy? Các ngươi toan làm gì? Làm gì ư? Vạn Pháp, nơi đây chẳng còn ai. Bản tôn cũng chẳng cần giả vờ nữa. Năm xưa ngươi dùng Huyền Thiên Bảo Châu cố ý làm ta bị thương, khiến ta mất hết thể diện. Hôm nay ta sẽ tiễn ngươi về Tây Thiên. Cửu Thiên Huyền Lôi, nghe lệnh ta. Đừng đánh vào mặt. Đường đường là Vạn Pháp đạo quân, nay lại ra nông nỗi này. Quả thật trông như một kẻ đáng thương. Đáng tiếc thay, ngươi có cầu xin cũng vô ích. Lôi đến. Cửu Thiên Huyền Lôi. Lôi đến, lôi đến. Lôi đến. Đạo quân ngài có phải là đã kết sai thủ ấn rồi không? Hồ đồ. Bản tôn không thể sai. Cửu Thiên Huyền Lôi, nghe lệnh ta. Hãy đánh chết hắn, hãy chém chết hắn. Chết rồi, linh lực của ta cũng biến mất. Mật cảnh này lại là mật cảnh cấm ma, tất cả mọi người đều không có pháp lực. Vậy chẳng phải là giờ đây mọi người đều là phàm nhân sao? Vậy ta còn sợ cái gì nữa? Cuối cùng cũng phát hiện ra rồi sao? Bản tọa đã sớm thay đổi luật tắc của nơi đây rồi. Giờ đây, các ngươi chỉ là lũ phàm nhân trói gà không chặt, mà cũng đòi giết ta sao? Thật là vọng tưởng. Bản tọa khuyên các ngươi hãy tự trói tay chịu trói, kẻo phải chịu nỗi đau da thịt. Cái gì? Sướng thật, cuối cùng cũng nói ra được câu này rồi. Ngươi chớ đắc ý. Chúng ta không có pháp lực, chẳng lẽ ngươi có sao? Nếu ngươi có, sao không ra tay đánh chết chúng ta ngay bây giờ đi? Một ả đàn bà, một kẻ phế vật, cũng đáng để bản tọa phải nhọc công động thủ sao? Vạn Pháp, ngươi chớ đắc ý. Dẫu chẳng còn pháp lực, nhục thân của bản tôn vốn đã trải qua ngàn lần tôi luyện. Việc hàng phục ngươi vẫn là chuyện dễ như trở bàn tay. Bản tôn nay muốn nghiền nát ngươi thành tro bụi. Cùng xông lên, tuân lệnh, đạo quân. Hệ thống, ban cho ta đại lực hoàn, ta muốn đánh cho chúng tan tác. Giờ đây ta cảm thấy sức mạnh vô biên. Hãy chết đi. Thân xác ngàn lần tôi luyện cũng chỉ đến thế mà thôi. Ngươi lại sỉ nhục ta. Đạo quân, ngươi có sao không? Ngươi xông lên đi. Thánh tổ tha mạng. Nô gia chỉ sợ người bị thương nên mới đến xem xét. Ngươi coi ta là kẻ ngốc sao? Vô địch phong hỏa luân. Chuyện gì vậy? Ánh mắt ấy thật đáng sợ. Cao thủ thánh cảnh đều bị hắn đánh bại, làm sao có thể?
Chẳng lẽ tiểu tử này trước đây đều đang giấu tài? Không, tiểu tử này không hề có chút tu vi nào. Muốn đánh bại đạo quân, không có bất kỳ cơ hội nào. Tình huống này xảy ra, chỉ có một khả năng. Đó là vô cực đạo quân. Khi đoạt thánh kiếm, bởi tiểu tử này lén ra tay, nên mới bị thánh kiếm phản phệ, trọng thương ngã gục. Không phải không thể. Dẫu sao vô cực đạo quân, dù mất hết tu vi, cũng chẳng phải phàm nhân yếu ớt, có thể đả thương được. Chỉ có thể là thánh kiếm phản phệ. Hai người lại biết rồi sao? Vậy hai người nói xem, thanh kiếm kia ở đâu? Điều đó phải hỏi ngươi rồi. Nơi đây là chốn kiếm thánh tọa hóa. Thanh kiếm ắt hẳn ẩn tàng nơi đây. Nếu ngươi thức thời, hãy giao thánh kiếm ra đây. Bằng không, chúng ta sẽ chẳng nể nang gì ngươi đâu. Muốn thánh kiếm ư? Đúng vậy. Hôm nay, nếu ngươi không giao thánh kiếm ra, thì đừng hòng sống sót rời khỏi nơi này. Mau nói. Thanh Chu Thần thánh kiếm ngươi giấu ở đâu rồi? Lại đây, coi như ngươi thức thời. Lại đây, ngươi cũng lại đây, ngươi muốn làm gì? Đừng giở trò. Thanh kiếm này chỉ có một. Ngươi không sợ hắn lừa ngươi sao? Dẫu sao, thanh kiếm này nằm trong tay hắn, cũng là vật của Hạo Nhiên Tông ta. Lời ngươi nói cũng có lý, ta muốn xem hắn giở trò gì, dù thế nào. Với thực lực thánh cảnh ngũ trọng, bóp chết hắn cũng dễ như trở bàn tay. Sư phụ, Đồ Nhi đến giúp người. Ta đã quá dung túng các ngươi rồi sao? Để các ngươi giả vờ, để các ngươi tham lam vô độ. Bản thân ta vốn chẳng hề quen biết các ngươi, cứ sao cứ mãi nhắm vào ta. Không ngờ thánh tổ lại uy mãnh đến nhường này. Thảo nào ngày thường ngươi chẳng dễ dàng ra tay, hóa ra là vì chẳng buồn bận tâm đến. Sư phụ thật oai phong quá. Ngày thường kẻ người đều ỷ lại vào pháp lực, nay tại nơi phong ma này, sư phụ kiên quyết không dùng pháp thuật, đã trở thành người duy nhất có thần lực cái thế. Đây chính là lấy sức mạnh phá vạn pháp. Mọi sự nay đã thông suốt cả rồi. Thánh tổ trước đây trèo thang, thực ra là đang khởi động, đang thích nghi với quy tắc nơi đây. Chẳng trách thánh tổ khinh thường pháp lực, thì ra thân thể cường tráng mới là át chủ bài chân chính của thánh tổ. Đừng đánh nữa. Vạn pháp, ta sai rồi. Ngươi là thánh cảnh đỉnh phong nhục thân, ta phục rồi. Hai chúng ta ở thượng giới vẫn là huynh đệ mà. Dừng. Đủ rồi. Ta, Chu Dương, là huyết mạch của tổ sư Hạo Nhiên Tông, há có thể chịu nhục nhã tột cùng này? Là ngươi ép ta. Ngươi tưởng nơi đây không thể dùng pháp lực sao? Đây chính là nơi vị chủ nhân tiền nhiệm của Chu Thần thánh kiếm đã ngã xuống. Sức mạnh của vị ấy tại đây không bị phép tắc ràng buộc. Chu Dương, cung thỉnh Chu Thần ma quân giáng lâm, giết sạch tất cả mọi kẻ nơi đây. Chơi gian lận ư? Đã nói là cấm ma vực cơ mà, sao còn có thể triệu hồi kẻ khác? Đây là một luồng tàn hồn của Chu Thần ma quân, kẻ này vốn hiếu sát thành tính, căn bản chẳng bị phép tắc nào trói buộc. Chu Dương, ngươi đúng là kẻ điên. Xong rồi. Giờ đây chúng ta đều là phàm nhân huyết nhục, chẳng phải thứ này sẽ nghiền nát chúng ta trong chốc lát sao? Câm miệng. Máu. Ta muốn máu. Vậy thì hãy bắt đầu từ ngươi đi. Sư phụ, mau chạy đi. Còn viên đại lực nào không? Hào quang thánh chủ phát động. Ôi chao, cái này cũng chẳng được. Hệ thống, cứu mạng. Ngươi đừng có lại gần.
Ngươi dám giết ta, sẽ bị trời giáng xét. Đây là trời, trời phạt. Lời nói thành phép. Ngươi dám động vào ta nữa, ngươi sẽ tự vấp ngã. Mông ngươi sẽ bị đâm. Dưới chân ngươi sẽ mọc mụn nhọt. Ngươi bị sét đánh tan xương nát thịt. Đã thấy rõ chưa? Đây mới chính là thủ đoạn tối thượng của Thánh Tổ. Ta, Giang Linh Nhi, từ đầu đến cuối chưa từng theo nhầm người. Thánh Tổ là đấng hùng mạnh nhất. Chúc mừng túc chủ đã đoạt được Chu Thần Thánh Kiếm, được ban thưởng bội phần. Không ngờ vật mà bọn chúng tranh giành đến vỡ đầu lại đến tay ta dễ dàng như vậy. Đây là Chu Thần Thánh Kiếm. Thánh Tổ vạn tuế. Thánh Tổ vạn tuế. Đi thôi, trở về tông môn.